Chủ thầu. Tất cả mọi người nghe rõ đây cho lão tử. Từ bây giờ trở đi, viện dưỡng lão là địa bàn của tập đoàn Thiên Khung chúng tôi. Tất cả mọi người cút hết đi. Cậu bị điếc sao? Các anh em đập nát cho tôi. Linh Nhi, con yên tâm, ba không đánh nhau. Anh làm con gái tôi sợ rồi, làm hỏng bàn của tôi. Lập tức bồi thường và xin lỗi. Thằng nhóc cậu là chán sống rồi sao? Anh xem anh kia. Vương Tổng, Vương Thụ, ông chủ công trình xây dựng. Chỉ là một cái bàn rách nát thôi mà có thể bồi thường bao nhiêu tiền chứ? 100 triệu. Người đâu? Bây giờ đào hố ngay, chôn sống hắn cho tôi. Sau đó lại đem nơi này san bằng cho tôi. Tôi đảm bảo mỗi năm vào dịp lễ Tết tôi đều sẽ đốt 100 triệu gửi cho cậu. Tôi khuyên cậu nên nói chuyện cho tử tế. Có lẽ tôi sẽ tha cho cậu một lần. Tha cho tôi một lần sao? Hôm nay lão tử sẽ cho cậu biết chữ mất viết như thế nào. Xông lên cho tôi. Tất cả đứng dậy, xông lên đi, lấy mạng hắn. Chầu trời đi. Cậu nên biết điểm dừng đi. Chúng tôi là giải tỏa hợp pháp. Đại ca của tôi chính là lưỡi dao sắc bén số 1 dưới trướng Ninh Vương ở Hạo Kinh. Thằng nhóc thối tha, đừng tự chuốc họa vào thân. Ninh Vương, Ninh Sân đúng không? Tôi đã nói với hắn rồi, viện dưỡng lão này không được phá rỡ. Ninh Ngũ, Ngũ ra. Cá thối, tôm hỏng từ đâu ra vậy? Dám gọi thẳng tên húy của Ninh Vương. Đại ca của tôi đến rồi, cậu mất mạng chắc rồi. Ngũ ra chính là hộ dân cứng đầu này. Hắn không những không đồng ý giải tỏa mà còn dám động thủ đánh người. Thằng phàm phu vô năng, chỉ biết dùng sức mạnh thô bạo thôi sao? Cậu rất giỏi đánh nhau đúng không? Đáng tiếc là cậu đã chọc nhầm người rồi. Mau chóng xin lỗi các huynh đệ của tôi đi, tôi có thể xem xét. Tha cho cậu một mạng. Kẻ gây sự ra tay trước là bọn chúng, tôi tự vệ chính đáng cũng phải xin lỗi sao? Vậy xem ra là người của tôi sai rồi. Vậy thì cậu cứ quỳ xuống, lần lượt dập đầu lại bọn chúng, cầu xin bọn chúng xin lỗi cậu đi. Mấy năm không gặp, côn trùng của Ninh Sân đều cuồng vọng như vậy sao? Thằng danh con, đồ rác rưởi không biết trời cao đất rộng. Thấy chưa? Công trình bên này thuộc về tập đoàn Thiên Khung của Ninh Vương, trị giá hàng trăm tỷ, và tôi là người giám sát công trình. Chỉ cần tôi hoàn thành công trình suôn sẻ thì những lời ngông cuồng tôi nói có là gì chứ? Tôi chôn sống từng người các người cũng không thành vấn đề. Nói như vậy là tôi đáng mất mạng sao? Cậu nói xem, năm xưa lão tử theo Ninh Vương xông pha chiến trường, rèn luyện 10 năm, một sớm thành anh hùng. Tôi lấy mạng cậu dễ như lấy mạng gà. Hiểu rồi. Vậy ông nói đi, tôi nên làm gì mới có thể vãn hồi cục diện đây? Tôi còn tưởng xương cốt cậu cứng rắn lắm chứ. Muốn vãn hồi chút cục diện sao? Được thôi, 3 điều kiện. Thứ nhất, cậu quỳ xuống cho tôi, liếm giày cho tất cả các huynh đệ. Còn thứ hai, lại đây, chui qua háng của tôi. Về phần thứ ba, cậu tự phế tứ chi của mình đi. Tôi đồng ý. Cậu đồng ý sao?
nhưng tôi sợ có người không đồng ý. Trong 3 phút, cút đến đây gặp tôi. Vâng, tuân lệnh. Ninh Sơn, đến ngay đây. Ba, Ninh Vũ, con gái của Ninh Sơn. Là điện thoại của chủ tử sao? Đúng vậy. Chủ tử biến mất 3 năm cuối cùng cũng xuất hiện rồi, chuẩn bị xe. Vâng. Ninh Vương độc tôn. Ngũ gia chúng tôi đại diện, cậu chỉ là một tên nông dân quèn hôi hám, có thể mời được vị đại thần nào chứ? Cái tên khủng điên này. Hắn còn chưa biết. Ở Giang Lăng, chỉ cần Ninh Vương không ngã, tôi muốn lấy mạng cậu. Tôi xem ai dám cứu. Chúng ta hãy chờ xem. Vãn bối Ninh Sơn bái kiến Tam thúc ông. Lão đại, ngài sao lại đến đây? Súc sinh, chọc giận chân thần mà còn không tự biết. Chân thần sao? Ngài nhầm rồi. Đây chỉ là một tên nông dân quèn hôi hám thôi. Quỳ xuống. Tam thúc công, hắn là người của ông sao? Tam thúc công, ngài hiểu lầm rồi, hắn chỉ là một con chó tôi nuôi thôi. Vậy chuyện vừa rồi, các người tự bàn bạc mà giải quyết đi. Nói, rốt cuộc là chuyện gì? Ninh Vương, tha mạng, Ninh Vương, tất cả chuyện này đều là Ninh Ngũ bảo tôi làm. Hắn không những sỉ nhục Tô Hoài, mà còn bắt cậu ấy quỳ xuống liếm giày, còn có tự phế tứ chi, chui qua háng của hắn. Tôi đồng ý. Ninh Sơn, còn ông? Người đâu? Phế tứ chi, chôn sống tại chỗ. Ninh Vương, tha mạng. Tôi không muốn thấy máu. Ninh Vương, tha mạng. Tam thúc công, tất cả là lỗi của tôi. Ngài đại nhân không chấp tiểu nhân. Ngài tha cho tôi đi. Vợ, 3 năm rồi. Đạo anh đào sắp được xây xong rồi. Sau này tất cả hoa anh đào ở đây chỉ nở rộ vì một mình em. Trợ lý Tần, trợ lý của Liễu Huyên Phi. Tô Hoài, thử thách của Liễu Tổng dành cho anh đã kết thúc rồi. Chúc mừng anh đã thất bại rồi. Đây là thỏa thuận ly hôn. Ký đi, từ nay anh và Liễu Tổng sẽ đường ai nấy đi. Trợ lý Tần, tôi không hiểu ý cô là gì. Vậy thì nói ngắn gọn thôi. 3 năm trước, Liễu Tổng gặp tai nạn xe hơi và hôn mê, nhưng cô ấy không mất. Cái gì? Vậy thì đám tang năm đó tất cả đều là giả. Đám tang là do Liễu gia cố ý tổ chức cho anh xem, chỉ để anh từ bỏ hy vọng. Liễu gia sao? Năm đó Liễu Tổng đã đánh cược với Liễu lão gia, thời hạn là 3 năm. Liễu Tổng nghĩ rằng sự ra đi của cô ấy có thể khơi dậy ý chí chiến đấu của anh, khiến anh tái tạo cuộc đời. Sau đó đưa anh đường chính bước vào Liễu gia. Không ngờ anh không chỉ ý chí sa sút, mà còn suy sụp không gượng dậy nổi. Bây giờ anh sống còn không bằng một con chó. Vậy là cô ấy thật sự không mất. Cất cái tình cảm rẻ tiền của anh đi. Liễu Tổng chưa bao giờ muốn màn trình diễn hèn nhát của anh, mà là muốn anh có thể giống một người đàn ông. Dù thu nhập 2.000 một tháng, cũng có thể khiến người khác phải nhìn bằng con mắt khác. Cô ấy lừa tôi lâu như vậy, ngay cả một lời giải thích cũng không có. Giải thích? Với thân phận của anh thì xứng sao? Năm đó Liễu Tổng vì muốn ở bên anh, không tiếc bỏ cả gia tộc để thay tên đổi dạng. Bây giờ xem ra, cái mà anh có thể báo đáp cô ấy, ngoài việc vô dụng, vẫn là vô dụng mà thôi. Cô nói gì? Mở to mắt của anh ra mà nhìn xem. Phía sau anh, biệt thự đảo anh đào trị giá hàng trăm tỷ đó chính là do Liễu Tổng xây dựng. Bây giờ cô ấy đã đứng trên đỉnh cao của vạn người. Chim sẻ nhỏ bé và chim hồng hộc bay lượn trên trời, sớm đã không còn cùng một thế giới nữa rồi. Cho nên đồ vô dụng, ký tên đi. Tình cảm 5 năm lại kết thúc bằng một trò lừa bịp. Nực cười, thật là nực cười. Kết thúc, được thôi. Bảo cô ấy tự mình đến nói với tôi. Liễu Tổng còn có dự án hàng trăm tỷ cần đàm phán, hoàn toàn không có thời gian gặp anh. Huống hồ, khoảng cách giữa anh và cô ấy đã sớm khác biệt một trời một vực, giống như một vực sâu không thể vượt qua. Khoảng cách giữa tôi và cô ấy, cô không thể đo lường được đâu. Tô Hoài, bây giờ anh ký tên vẫn còn có thể nhận được một khoản bồi thường không nhỏ.
Tôi khuyên anh nên biết điểm dừng, đừng để đến cuối cùng trắng tay. Tôi đã nói, nếu Liễu Huyên Phi không đến, thỏa thuận này tôi sẽ không ký. Liễu Huyên Phi, thiên kim Liễu gia. Ba năm rồi. Tô Hoài, ngoài chút tự phụ đáng thương đó, anh còn lại gì nữa? Bây giờ chúng ta đã gặp nhau rồi, thỏa thuận ly hôn anh có thể ký rồi chứ? Huyên Phi, 3 năm nay anh vẫn luôn mang theo sự hổ thẹn và hối hận canh giữ nơi chúng ta quen nhau. Thật ra anh thật sự rất hối hận đêm hôm đó rời bỏ em. Huyên Phi, em có biết không, Linh Nhi mỗi lần con bé tỉnh dậy sau cơn ác mộng đều gọi mẹ về. Chuyện năm đó em có nỗi khổ tâm lừa dối anh như vậy, thật sự đã giáng một đòn rất lớn vào anh. Anh cứ coi như đó là một giấc mơ đi, giờ giấc mơ đã tan rồi. Anh và em nên nhìn về phía trước. Huyên Phi, rốt cuộc em có nỗi khổ tâm gì mà đáng để em bỏ rơi Linh Nhi rồi biến mất không dấu vết chứ? Cho dù em có nói cho anh biết thì cũng có ý nghĩa gì đâu. Anh căn bản không thể cho em một chút hy vọng nào. Thì ra trong mắt em anh vô dụng đến thế sao? Vậy thì anh đã hao phí 3 năm để chuẩn bị bất ngờ cho em. Trong mắt em cũng vô dụng rồi sao? Bất ngờ, anh sẽ không nói cho chúng tôi biết. Cái đống hỗn độn này và căn nhà nát này chính là bất ngờ anh chuẩn bị cho Liễu tổng chứ? Em đã không còn là cô gái 20 tuổi nữa rồi. Lời tỏ tình sâu sắc của anh cũng rẻ mạt giống như bộ quần áo rách nát trên người anh vậy. Rốt cuộc anh có hiểu không? Vậy là em nghĩ anh nghèo nên mới ly hôn với anh sao? Em đã cho anh đủ thời gian để thay đổi bản thân, là anh đã không biết trân trọng. Cái thỏa thuận này rốt cuộc anh có ký hay không? Nếu là điều em muốn, anh sẽ ký. Liễu Huyên Phi, con gái của chúng ta, con bé thật sự rất cần em. Anh biết em rất thích hoa anh đào. Em đợi anh thêm 3 ngày nữa, ngàn mẫu hoa anh đào này sẽ nở rộ vì em. Đến lúc đó em sẽ biết thân phận thật sự của anh. Thân phận thật sự sao? Tô Thụy Uyên, chú muốn nói chú là tam thiếu gia của Tô gia, gia tộc đứng đầu Hạo Kinh sao? Không, nói chính xác hơn phải là kẻ bất hiếu đã sớm bị gia tộc đuổi ra ngoài rồi. Tô Thụy Uyên, chú ba, năm đó chú đã làm chuyện xúc sinh, lão gia tử mềm lòng tha cho chú. Ai ngờ chú vẫn không bỏ được dã tâm, lại còn chạy đến Giang Lăng làm hại đại tiểu thư Liễu gia. Phi Nhi, tôi đã sớm nói với em rồi, khi cái tên phế vật này biết được em trở thành nữ tổng giám đốc số 1 Giang Lăng, chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua. Dù sao thì việc ở lại nhà hào môn ăn bám và việc ở công trường vác gạch cả đời là một bài toán lựa chọn. Kẻ ngốc cũng biết chọn mà. Anh cứ dây dưa không dứt như vậy, chắc là muốn tiền bồi thường ly hôn đúng không? Được, em cho anh. Em sai rồi, Liễu Huyên Phi. Tiền bạc đối với anh chỉ là những con số. Khẩu khí lớn thật đấy. Trước khi tôi đến Giang Lăng, ông nội đã đặc biệt dặn dò tôi nên thân thiết hơn với Liễu gia. Hơn nữa, Liễu lão gia tử cũng đã đích thân hứa với tôi, đợi khi chú và Phi Nhi hoàn toàn kết thúc sẽ gả cô ấy cho tôi. Khoản phí chia tay này tôi sẽ chịu 5 triệu. Ký đi. Vậy là em ly hôn với anh. Hóa ra là vì hắn ta. Anh vẫn không hiểu sao anh và em căn bản không phải người cùng một đẳng cấp. Ánh sáng hạt gạo không thể sánh cùng vầng trăng sáng. 5 năm trước em bất chấp sự phản đối của gia đình để gả cho anh. Sự thật đã chứng minh những thứ em muốn anh không thể cho em dù chỉ một chút. Vậy sao? Em còn nhớ có lần em nửa đêm muốn ăn vịt quay Bắc Thành, anh đã đội mưa đạp xe hơn 30 cây số để mua cho em. Có lần em đau dạ dày, anh cõng em chạy 7 bệnh viện, đổi 9 bác sĩ. Lại có lần khác những thứ em muốn chưa bao giờ là những thứ này. 5 triệu không đủ sao? Em sẽ thêm 5 triệu nữa. Chẳng lẽ tình cảm 5 năm của chúng ta chỉ có thể dùng tiền để đo lường sao? Hay là trong mắt em chỉ có những hư danh lợi lộc đó? Hư danh lợi lộc? Chẳng lẽ ngoài cái hư danh tam thiếu gia bị bỏ rơi của Tô gia gia, chú còn có thân phận nào khác sao? Thân phận của tôi cháu không xứng hỏi. Chuyện hoang đường của anh em thực sự đã nghe đủ rồi. Tô Hoài, 20 triệu. Ký ngay đi. Được, anh ký. Khoan đã. Cái này anh từng nói là bảo vật gia truyền của anh, tên là Hán Đế Long Điệp, vô song thiên hạ. Thực ra đây chỉ là một cục đá vỡ mà thôi. Trả lại anh. Em chắc chứ?
Em chắc chắn. Phi Nhi, anh có một khối ngọc đế vương. Đợi đến yến tiệc lân thiên của 4 đại gia tộc do Ninh Vương đích thân chỉ định, anh sẽ mang nó đến cho em. Khi đó quyền quý Giang Lăng sẽ tề tựu, và em nhất định sẽ tỏa sáng ở buổi tiệc, trở thành người đứng đầu danh sách danh môn. Một kẻ chỉ biết ẩn mình trong một góc nhỏ như công nhân quèn. Một người đứng đầu danh sách danh môn. Đây chính là khoảng cách giữa anh và em. Em sẽ không thực sự nghĩ rằng Liễu gia có thể vươn lên tứ đại gia tộc là vì Liễu Huyên Phi em có năng lực xuất chúng chứ? Đương nhiên không phải. Liễu gia có thể có được ngày hôm nay, bước chân vào danh môn, trở thành tứ đại gia tộc mới của Giang Lăng, ngoài tầm nhìn xuất chúng của Phi Nhi, đương nhiên còn có sự ủng hộ của tôi. Chú sẽ không định nói tất cả những gì Phi Nhi có được đều là do chú ban cho chứ? Đúng vậy, vinh hoa của Liễu gia là do tôi ban cho. Còn về cậu, một con chó vô dụng, cũng dám tham công của trời. Loại lời này anh cũng nói ra được sao? Anh nghĩ anh là ai chứ? Ninh Vương giàu có một phương, hay là chiến thần Lý Lâm phủ vô song thiên hạ? Hai người đó, ngay cả sách dạy cho tôi cũng không xứng. Tô Hoài, anh có thể thực tế một chút được không? Không được phép ức hiếp ba của con. Linh Nhi, mẹ là mẹ đây. Mẹ xin lỗi, con đã phải chịu khổ rồi. Mẹ đã tìm cho con bác sĩ giỏi nhất thế giới. Con đi với mẹ nhé. Linh Nhi không rời xa ba. Tô Hoài, anh trả con gái lại cho tôi. Con bé đi theo anh chỉ sẽ trở thành trò cười cho người khác, trò đùa cho bạn học. Linh Nhi cần sự bầu bạn, nhưng em không thể cho con bé. Nói về bám dai như đỉa, chú đúng là quán quân rồi. Đồ vô dụng. Sau khi hai nhà Tô Liễu liên hôn, con gái của chú sẽ gọi tôi là ba, còn vợ của chú sẽ trở thành vật trong lòng bàn tay của tôi. Chú cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ yêu thương họ thật tốt, để Phi Nhi biết thế nào mới là đàn ông đích thực. Chó là dùng để trông nhà, nếu muốn làm chủ thì chỉ có một hậu quả, đó là mất mạng. Tô Hoài, anh mau bỏ tay xuống. Phi Nhi, người này thật không thể nói lý lẽ. Tôi chỉ khuyên anh ta đừng dây dưa nữa, trả con gái lại cho chúng ta. Kết quả, anh thật sự khiến tôi quá thất vọng rồi. Ngoài cơn giận dữ vô dụng, anh còn biết gì nữa, còn hiểu gì nữa? Những gì tôi làm và hiểu, con cẩu này dù có đánh cược tính mạng cũng không thể sánh bằng. Tại sao đến lúc này rồi anh vẫn còn cố chấp như vậy chứ? Anh căn bản không xứng làm cha của Linh Nhi. Linh Nhi, con yên tâm, mẹ sẽ sớm đón con về nhà. Tam thúc công, vừa nãy thật sự là Liễu Huyên Phi sao? Bọn họ dám thông báo cho tất cả mọi người yến tiệc lân thiên của tứ đại gia tộc ở Giang Lăng. Tôi sẽ đích thân tham gia. Tuân lệnh. Liễu gia thăng cấp tứ đại gia tộc. Tất cả đều nhờ vào một lời nói của ngài. Nếu ngày mai biết người phong thiện là ngài. Đúng rồi, bên Hạo Kinh vẫn luôn chờ thư hồi âm của ngài. Tô gia không có người kế nghiệp. Tô lão đang khẩn thiết chờ ngài trở về. Tô gia không còn quan hệ gì với tôi nữa. Vậy công trình đảo Anh Đào do ngài đích thân giám sát, đầu tư hàng trăm tỷ, vẫn muốn tiếp tục tặng cho đám sói mắt trắng Liễu ra sao? Năm đó tứ hải nội loạn, tôi dẫn dắt chư thần Thiên Thần Điện trấn áp, bị trọng thương và ngã xuống tại đây là Liễu Huyên Phi bất chấp tất cả cứu tôi. Những thứ này vốn dĩ là do cô ta xứng đáng có được, nhưng đợi sau đại tiệc, tôi và cô ta ân tình coi như chấm dứt. Mấy năm nay để đền bù cho Liễu Huyên Phi, vẫn luôn âm thầm tài trợ cho Liễu gia, bọn họ mới có thành tựu như ngày hôm nay. Sau đại điển, mất đi sự che chở của ngài thì đám vô dụng Liễu gia đó có cho bọn họ bao nhiêu cũng là vô ích. Tam thúc công, mời. Thông báo cho Thiên Thần Điện, thần bổ đệ nhất Thiên Thần Điện đã khóa mục tiêu trọng phạm, xin lệnh bắt giữ. Đã nhận. Lần này tôi sẽ không để anh trốn thoát nữa. Tam thiếu gia, bố tôi đang sắp xếp cho tiểu thư Linh Nhi, nửa tiếng nữa sẽ đến. Liễu tổng, cô xem, cái tên phiền phức đó thế mà lại bám theo đến đây. Thật là trơ trẽn, vô liêm sỉ. Tôi và anh ta đã kết thúc rồi, nhưng anh ta không nghĩ vậy. Đồ vô dụng. Anh chạy đến đây làm gì? Liễu tổng và anh đã kết thúc rồi. Anh như một tên lưu manh bám dai, cứ bám giết không buông.
Chẳng lẽ anh cứ phải lôi tình cảm năm xưa ra, phủ lên một lớp vải bẩn thỉu ghê tởm mới chịu dừng lại sao? Tôi và cô ấy còn tình cảm gì nữa sao? Cũng đúng, với loại người hèn hạ, vô liêm sỉ như anh, trong mắt chứa đầy dơ bẩn. Ngoài việc dùng con cái làm vốn để uy hiếp Liễu tổng, anh còn tư cách gì nữa? Nói đi, rốt cuộc anh đã trà trộn vào đây bằng cách nào? Ai nói tôi trà trộn vào đây? Đại tiệc như thế này, không có tài sản 1 tỷ thì không thể vào. Cái tên công nhân nông thôn như anh có tư cách gì? Trợ lý Tần nói đúng, đây không phải nơi anh nên đến. Trước khi nhân viên an ninh phát hiện, đuổi anh ra ngoài. Hãy rời đi ngay lập tức, tôi đến đây một cách quang minh chính đại. Ai dám đuổi tôi? Quang minh chính đại thật đấy. Đồ phế vật, sao chú lại trơ trẽn đến thế chứ? Nếu không phải vì người đông như núi, bảo vệ mất tập trung, với thân phận của chú, làm sao có thể bước vào yến tiệc lân thiên này? Phi Nhi, người này tôi quá hiểu rồi. Ăn mày mà, nơi nào đông người thì dễ ăn xin hơn. Nói đi, chú muốn gì? Tôi có thể bố thí cho chú. Thứ tôi muốn, cậu không cho nổi đâu. Tô Hoài, rốt cuộc anh muốn làm gì? Hôm nay cực kỳ quan trọng đối với tôi và Liễu gia. Những gì tôi đã hứa cho anh, một xu cũng không thiếu. Xin anh đừng khiến tôi phải mất mặt cùng anh ở đây. Liễu tổng quả là hào phóng. Đáng tiếc những gì cô đang có vốn dĩ thuộc về tôi, chỉ là tôi không thèm đòi lại mà thôi. Anh nhất định phải cố chấp như vậy sao? Hắn ta chính là tham lam vô độ, muốn nhiều hơn nữa. Đúng là được voi đòi tiên. Bảo vệ đâu? Khoan đã. Tô Hoài, rốt cuộc anh muốn gì? Mới chịu buông tay hoàn toàn, mới chịu trả còn lại cho tôi. Tôi thấy người không chịu bỏ cuộc là cô thì đúng hơn. Cô Liễu, đừng cố gắng chọc giận một người đàn ông từng yêu cô sâu đậm. Hãy biết rằng Liễu gia của các người có được ngày hôm nay hoàn toàn là nhờ anh ấy. Chỉ một ngày thôi mà đã tìm được người mới cho mình. Lời cô nói quả thực không sai. Nếu không phải vì rời xa anh ta, tôi quả thực không thể nào trở thành con người của hiện tại. Liễu gia các người vốn dĩ là một gia tộc bình thường. Việc tài vận đột nhiên hanh thông, ngay cả Ninh gia ở Hạo Kinh cũng phải nhìn các người bằng con mắt khác. Cô không nghĩ xem đó là vì điều gì sao? Đương nhiên là vì tôi. Tô Hoài, chú hết lần này đến lần khác quấy rầy Phi Nhi. Chú nghĩ Phi Nhi không nhìn thấu âm mưu của chú sao? Hôm nay là lễ phong thiền của danh môn Liễu gia, chú lại cố tình xuất hiện vào thời khắc quan trọng như vậy của Phi Nhi. Chú chẳng qua là muốn nhân cơ hội trả thù, khiến Liễu gia rơi vào vực sâu vạn trượng đúng không? Thì ra anh nghĩ như vậy. Liễu tổng, hắn ta rõ ràng là coi lòng nhân từ của cô như vốn liếng cho sự hoang đường đê tiện của hắn. Loại người như hắn ta bẩm sinh đã tùy tiện, nếu không thì làm sao lại bị Tô gia ở Hạo Kinh phế thành kẻ bị ruồng bỏ. Nói đến đây thì tôi không thể không nhắc đến một điều. Các người có biết Tô Hoài bị đuổi khỏi gia tộc vì lý do gì không? Tô gia một nhà 19 tướng, thiên hạ vô song, nhưng đến đời này lại xuất hiện một kẻ súc sinh không bằng cầm thú như vậy. Chư vị, đoán xem người này là ai? Hắn chính là tam thiếu gia Tô gia. Tô Hoài, sao chú không đi chầu trời đi? Chó dại sủa trăng, phạm thượng chủ nhân. Mở to mắt chó của anh ra mà nhìn cho rõ, người đang đứng trước mặt anh là chủ nhân của yến tiệc thịnh soạn hôm nay, đệ nhất cái thế của đại sở. Khốn kiếp, cô dám đánh tôi, còn dám sủa nữa, tin hay không tôi phế lưỡi anh. Khốn kiếp, chú đúng là có bản lĩnh thật đấy, nhanh như vậy lại lừa được một mỹ nữ khác. Cô nương, cô tâm tư đơn thuần, tôi không chấp nhặt với cô, nhưng tôi khuyên cô một câu: kẻ tiểu nhân vô sỉ, tham lam hèn nhát, cẩn thận bị lừa tiền lừa sắc, đến lúc đó có khóc cũng không kịp nữa rồi. Có mắt không tròng. Anh căn bản không hiểu người trước mặt này. Đối với các người mà nói, anh ấy là sự tồn tại như thần. Nếu hắn là thần, lão tử chính là Ngọc Hoàng Đại Đế. Cô có biết tôi là ai không? Bất kể anh là ai, so với anh ấy đều như kiến hôi. Đủ rồi, Tô Hoài, đây chính là mục đích anh đến đây hôm nay sao? Tìm người phụ nữ khác diễu võ dương oai trước mặt tôi, để tôi hối hận. Anh có biết anh làm như vậy chỉ khiến tôi càng thêm chán ghét không? Lập tức rời đi, bằng không tôi sẽ kêu người đuổi anh ra ngoài. Liễu tổng,
Hà tất phải phí lời với tên phế vật này. Tôi bây giờ sẽ gọi bảo vệ vào, đuổi hết bọn chúng ra ngoài. Ai mà không có mắt như vậy. Ngay cả Tô công tử cũng dám đắc tội. Thì ra là Giang Lăng đô quản, Hứa nhị gia, để ngài chê cười rồi. Hai người này công khai quấy rối vị hôn thê của tôi, còn muốn động thủ đánh người. Tiểu tử, có lai lịch gì? Nhị gia, hắn tên là Tô Hoài, hắn chỉ là một tên thợ hồ hôi thối. Yến tiệc không có tên này, hắn làm sao vào được? Đương nhiên là trà trộn vào rồi. Yến tiệc Lân Thiên Thịnh soạn hôm nay, quyền quý tể tiệu, một con chó trà trộn vào, đương nhiên là rất khó phân biệt. Thì ra là vậy. Đồ khốn, cậu lén lút chui vào thì thôi đi, lại còn dám động thủ với Tô công tử. Cậu có biết Tô công tử là vị khách quan trọng nhất của yến tiệc không? Quỳ xuống. Xin lỗi Tô công tử. Rồi liếm sạch sàn nha, bằng không tôi sẽ không tha cho cậu. Nhị gia, Tô Hoài quả thật là chồng trước của tôi. Hắn vô tri nên mới vậy, xin ngài giơ cao đánh khẽ, còn không mau cúi người xin lỗi Tô tổng và nhị gia. Xin lỗi. Tôi sợ tôi cúi đầu, kiểu tộc của hắn khó mà gánh nổi. Đầu óc mày bị nhét phân vào sao? Thằng chuột đồng từ đâu chui ra vậy? Lại dám ngông cuồng thế này, kẻ dám không nể mặt nhị gia. Ở Giang Lăng này, đây là còn chưa ra đời đâu. Các người nghe thấy chưa? Hắn ta lại là chồng cũ của Liễu Huyên Phi. Nhưng Liễu tổng khuynh quốc khuynh thành, là tổng giám đốc tỷ phú mới nổi, lại có một tên chồng ngu ngốc như vậy. Đúng là xui xẻo tám đời mà. Người đâu, bắt cái tên khốn nạn không biết sinh tử này lại, ném xuống sông lớn cho tự sinh tự diệt. Bây giờ mọi chuyện đã phát triển đến mức ngay cả tôi cũng không thể kiểm soát được nữa. Nếu anh còn không chịu cúi đầu, anh và cô bạn gái nhỏ của anh sẽ cùng gặp tai ương. Phế vật. Liễu tổng đã đối xử với anh hết lòng hết nghĩa rồi, anh tự chán sống, không thể trách ai được. Tô Hoài, thân phận của chú và tôi đã sớm đảo ngược rồi. Tiền, quyền, người, chú chẳng có thứ nào cả. Chú hãy cứ yên phận làm con rùa rụt cổ của chú, sống cả đời nằm bầu ra đó đi, chẳng phải tốt hơn sao? Cứ nhất định phải thò đầu ra đấu với tôi làm gì? Nhìn cho kỹ đi, ở đây toàn là người của tôi. Chú thắng bằng cách nào? Đây chính là con át chủ bài của Tô Thụy Uyên cậu đấy sao? Đồ khốn, con át chủ bài của Tô công tử há là thứ mày có thể đánh giá được sao? Rốt cuộc mày quỳ hay không quỳ? Sống hay mất, cậu chọn cái nào? Không uống rượu mừng thì uống rượu phạt. Mày mất mạng chắc rồi. Người đâu, bắt hắn ta lại cho tôi, lấy thịt cho cá ăn. Tôi xem ai dám. Con danh thối, tôi nể mặt Tô công tử không đánh phụ nữ, đặc biệt là phụ nữ có vẻ ngoài xinh đẹp. Nhưng đừng ép tôi phá lệ. Ông không động được vào tôi, cũng tuyệt đối không động được vào anh ấy. Cô nói tôi không động được vào một thằng nhóc vô dụng sao? Nếu anh ấy là phế vật thì tất cả quý vị có mặt ở đây e rằng còn chẳng bằng lũ giỏi bọ đâu nhỉ? Tôi thật muốn xem cái tên phế vật này có thân phận gì mà có thể trấn áp người khác. Người đứng đầu Đầu Nam Hạo Kinh và là người vô song khắp đại sở. Một tên nông dân làm thuê lại là thiên hạ đệ nhất. Tiểu thuyết huyền huyễn cũng không dám viết như vậy. Phế vật. Người phụ nữ này là diễn viên mà anh mời đến đúng không? Diễn xuất không tệ. Nông dân làm thuê thì sao? Cho dù anh ấy là một nông dân làm thuê bình thường, cũng cao quý hơn lũ vô dụng các người. Lời này là hắn nói với cô sao? Xem ra cô thật sự không rõ bản chất của tên phế vật này. Về hỏi kỹ chú bác của cô xem, cái tên nghịch tử Tô gia này năm đó rốt cuộc đã làm những gì? Nghịch tử Tô gia sao? Người này lại chính là kẻ năm đó lấy mạng anh trai, cướp chị dâu, nghịch tử mất hết nhân tính của Tô gia. Thì ra hắn chính là cái thằng xúc sinh đó, lấy mạng anh trai, cướp chị dâu. Thật sự là anh làm sao? Tôi nói tôi không phải, cô có tin không? Phế vật, chú còn chối cãi. Năm đó ở Hạo Kinh gió tuyết dữ dội, chú đứng giữa đống tuyết đỏ, bên cạnh chú là thi thể của anh cả, anh hai của chú và hai người chị dâu, y phục xốc xách, khóc không thành tiếng. Tô Hoài, bây giờ tôi mới hiểu ra, ly hôn với anh là lựa chọn đúng đắn nhất mà tôi từng làm. Ở đây có 50 triệu, trả Linh Nhi lại cho tôi, rồi rời khỏi Giang Lăng. Từ nay về sau, đừng bao giờ xuất hiện trước mặt tôi nữa. Cô tin những người này, nhưng lại không chịu tin tôi một lời. Liễu tổng đã đối xử với anh hết lòng hết nghĩa, còn không mau cút đi.
50 triệu. Cô Liễu tiểu thư này ra tay chẳng phải quá hào phóng rồi sao? Nhiều tiền như vậy, dù có bố thí cho ăn mày cũng tốt hơn là cho tên xúc sinh Tô Hoài này. Kẻ cầm thú lấy mạng anh trai làm nhục chị dâu, dù có bị ngàn đao vạn quả cũng quá dễ dàng cho hắn rồi. Đi thì được, nhưng tên xúc sinh này phải quỳ xuống trước đã. Lại đây liếm sạch rác rưởi trên đất đi, rồi dập đầu tạ tội với Tô công tử. Hứa Nhị phải không? Ông sẽ không thật sự nghĩ rằng ông có tư cách để áp chế tôi chứ? Hứa Mỗ đã chiếm cư Giang Lăng 40 năm, lũng đoạn cả giới đen lẫn giới trắng. Biệt thự đảo anh đào trị giá hàng trăm tỷ, chính là do tôi và Liễu gia hợp sức hoàn thành. Ngay cả Ninh Vương khi gặp tôi cũng phải gọi tôi một tiếng lão đệ. Cậu nghĩ cái tư cách này đủ để đè bẹp cậu không? Vĩnh viễn không đủ. Tôi hết kiên nhẫn rồi. Hứa Nhị gia, mau gọi người ra tay đi, đem hắn ta xuống xử lý. Yến tiệc hôm nay, quyền quý tụ họp, Ninh Vương sắp đến rồi. Tôi không muốn vì một tên hề mà làm lỡ đại sự. Người đâu? Mấy người các người thật sự là đã ăn gan hùm mật báo rồi. Tam thiếu gia là khách quý của cha tôi. Hôm nay ai động đến một sợi tóc của anh ấy, Ninh gia của tôi sẽ tru diệt cả nhà kẻ đó. Thiên kim của Ninh Vương. Cô nương này là người của Ninh Vương. Cô có quan hệ gì với Ninh Vương? Tôi tên là Ninh Vũ, là con gái của Thái Sơn Vương Ninh Sân. Thì ra là thiên kim Ninh gia. Lạnh Tông có ơn với tôi, chúng ta là người một nhà. Tô công tử, cho tôi một chút thể diện. Chuyện hôm nay chúng ta đừng truy cứu nữa. Truy cứu hay không còn chưa đến lượt ông định đoạt. Chuyện này có kết thúc hay không, xin Tam thiếu gia hãy làm chủ. Dĩ hòa vi quý. Được. Quỳ xuống, liếm sạch rượu và rác rưởi trên đất cho tôi có thể xem xét. Dĩ hòa vi quý. Phế vật, anh điên rồi, dám để Hứa Nhị gia quỳ xuống liếm rác. Người này quả thật không biết sinh tử, lại dám ngang nhiên lấn át Hứa Nhị gia. Hắn ta chính là ỷ vào có Ninh đại tiểu thư chống lưng nên mới dám làm tài như vậy. Tô Hoài, thì ra chúng ngông cuồng như vậy là vì đã bám víu được vào Ninh gia mà ăn bám rồi sao? Xúc sinh. Tôi nể tình Ninh đại tiểu thư nên không truy cứu lỗi lầm của cậu. Thế mà cậu lại được đằng chân lên đằng đầu, dám cưỡi lên đầu ta. Cậu nghĩ mình là cái thá gì? Tôi còn chưa nói xong đâu. Quỳ xuống, đem thứ trên đất nuốt sạch cho tôi sẽ tha cho ông nửa cái mạng. Thật thú vị. Tên xúc sinh này muốn lật trời sao? Tiếp theo đây, Hứa Nhị gia chắc chắn sẽ nổi điên. Ninh đại tiểu thư chưa chắc đã bảo vệ được anh ta. Tô Hoài, chú có phải chưa tỉnh ngủ không? Chú có biết chú đang nói cái gì không? Quên mất còn có cậu nữa. Quỳ xuống, bò một vòng quanh đây. Với lại, chuyện cậu bịa ra giải thích rõ ràng cho tôi. Nếu không, anh gây sự đủ chưa? Tôi không biết anh bám víu vào Ninh gia từ khi nào, nhưng anh là chim cô đơn tìm cành cao, càng phải tự trọng. Có người nguyện ý chấp nhận quá khứ dơ bẩn của anh thì anh nên an phận thủ thường, đừng gây thêm phiền phức cho cô ấy. Liễu tiểu thư, cô có phải đã nhầm lẫn rồi không? Yến tiệc hôm nay là do Ninh gia chúng tôi đặc biệt chuẩn bị cho Tam thiếu gia. Đừng nói là bắt một con chó quỳ xuống, cho dù có lấy mạng nó thì cũng chẳng sao. Cô còn nhỏ tuổi, tôi sẽ không chấp nhận với cô. Nhưng những lời vừa rồi nếu để cha cô nghe thấy, e rằng khó tránh khỏi bị trách mắng. Vậy sao? Bố đều nghe thấy rồi chứ? Ý kiến của bố thế nào? Lập tức rút hết vốn đầu tư của Hứa gia. Ngoài ra nhân danh tập đoàn Thiên Khung, phong sát Hứa gia. Trong vòng 1 giờ, Hứa gia sẽ biến mất khỏi Giang Lăng, còn ông cũng sẽ trở thành một phế nhân. Ninh Vương là đại ca của tôi, xét về vai vế, cô nên gọi tôi một tiếng chú hai. Vừa rồi chú hai làm không đúng, dành lời xin lỗi đến con có cái tên phế vật. Tô Hoài, tôi cũng xin lỗi luôn. Thật xin lỗi. Ninh gia tôi đã nuôi ông 3 năm, không phải để ông đứng nói chuyện với tôi. Quỳ xuống. Được, tôi sai rồi. Đại chất nữ, chú cũng là vì muốn tốt cho cháu. Ninh Hoài này còn không bằng chó lợn. Tôi sợ cháu bị hắn lừa. Mắt ông mù rồi. Đồ không bằng chó lợn. Ninh tiểu thư, Hứa Nhị gia không có lỗi. Ông ấy một lòng vì muốn tốt cho cô. Hơn nữa,
Tô Hoài này vốn dĩ là một kẻ đáng ghét, bị mọi người xa lánh. Cô không hiểu hắn, rất dễ bị sự giả dối che mắt. Đúng, đại tiểu thư bớt giận. Ý của anh là tôi sai rồi. Tập đoàn Thiên Khung, Tô gia tôi có 1/3 cổ phần. Hôm nay có tôi ở đây, cô không động được Hứa Nhị gia đâu. Anh, một đứa con nuôi mang họ khác, cũng dám tự xưng là chủ nhân Tô gia. Các người có biết chủ nhân thật sự của Tô gia đang ngồi ngay trước mặt các người không? Cô nói hắn là chủ nhân Tô gia. Tôi nói cho cô biết, 10 năm trước hắn đã bị Tô gia trục xuất rồi. Bây giờ hắn chẳng qua chỉ là một con chó mất nhà mà thôi. Ai là chó, ai là chủ nhân, lát nữa sẽ rõ. Chú chắc chắn muốn đấu với tôi. Anh sai rồi, anh không có tư cách đấu với Tam thiếu gia. Vậy sao? Vậy hôm nay tôi phải xem Tam thiếu gia phế vật trong miệng cô rốt cuộc là loại hàng hóa gì. Số vàng này trị giá 100 triệu. Bây giờ tôi cho chú hai lựa chọn. Thứ nhất, quỳ xuống trước mặt tôi rồi cầu xin tôi ban thưởng cho chú. Thứ hai là tôi sẽ để người của tôi dùng số vàng này lấy mạng chú. Phế vật, chọn đi. Tô công tử thật quá hào phóng. Câu hỏi lựa chọn đơn giản như vậy, ngay cả đồ ngu cũng biết. Cầm tiền rồi đi thôi. Dùng 100 triệu để đuổi phế vật, tôi không nghe lầm chứ? Đừng nói là quỳ xuống, ngay cả là một con chó cho Tô công tử, Tô Hoài cũng sẽ không do dự. Con cờ bị bỏ rơi, tôi đã cho chú đủ nhiều rồi. Bây giờ chú nói cho tôi biết, ai là chủ nhân, ai là chó. Mục đích của anh đã đạt được rồi. 100 triệu như anh mong muốn. Trong mắt cô, tôi lại kém cỏi đến vậy sao? Chỉ 100 triệu còn con mà đã muốn tôi cúi đầu. Phế vật, chú biết vì sao tôi lại hào phóng với chú như vậy không? Bởi vì tôi muốn tất cả mọi người biết, Tô Thụy Uyên tôi mới là thiên hạ vô song, thiên hạ đệ nhất. Ngay cả khi tôi có lấy mạng con kiến hôi như chú, tôi cũng phải dùng 100 triệu. Được, tôi ra 10 tỷ mua cái mạng chó của cậu. Được, nếu chú có thể bỏ ra 10 tỷ, lão tử sẽ mặc chú xử trí. Nếu cậu có thể lấy ra 10 tỷ, tôi sẽ làm cháu trai cậu cả đời. Được, tôi thành toàn cho ông. Trong vòng 1 phút gửi 10 tỷ đến đây. Sự kiên nhẫn của tôi có hạn, chú cố ý kéo dài thời gian, chẳng qua là đang cố gắng giành lấy sự đồng tình. Đáng tiếc, tất cả mọi người có mặt ở đây, không ai thương hại loại hề chán sống như chú. Tôi biết, ly hôn với anh gây tổn thất lớn cho anh, nhưng anh nên biết thân, biết phận. Chúng ta căn bản không phải người cùng một thế giới, sẽ không có kết cục. Anh làm như vậy chẳng qua là muốn tôi nhìn anh bằng con mắt khác, nhưng điều này không có ý nghĩa. Những người trước mặt anh đây, anh căn bản không thể đắc tội. Dù anh có đấu với trời thắng và tranh thắng với rồng, hổ, cũng chỉ là mất không có chỗ chôn. Không quỳ sao? Rất tốt. Vậy thì vở kịch này đến đây là kết thúc đi. Hứa Nhị gia, ra tay đi. Lão tử đã chơi chán rồi. 10 tỷ đã đến. Chủ nhân, đây là 10 tỷ, không thiếu một xu. $10 tỷ thật sao? Lại còn toàn là đô la Mỹ, còn hào phóng hơn Tô công tử nhiều. Không thể nào. Hắn ta là một thằng công nhân quèn, tiền đâu mà nhiều thế. Cái này chắc chắn có vấn đề. Tô công tử, tiền thật. Tôi biết. Số tiền này của anh từ đâu mà có? Từ đâu mà có sao? Tôi trộm được, cướp được. Anh, 10 tỷ đã đến rồi. Hai người các người tự xử lý đi. Muốn tôi làm chó sao? Nằm mơ đi. Người đâu? Bắt bọn chúng lại. Hứa Nhị, ông không chịu thua thì thôi đi, còn dám chống đối chủ nhân. Đúng là chán sống rồi. Ninh đại tiểu thư, cô vì một tên tiểu bạch kiểm vô dụng mà cắt đứt đường sống của tôi chỉ có thể phế bỏ hắn, rồi thỉnh tội với Ninh Vương. Dù sao thì tôi cũng là vì tốt cho cô. Còn ngây ra đó làm gì? Phế bỏ hắn cho tôi.
Ninh Vương đến. Đại ca, cuối cùng anh cũng đến rồi. Có một tên khốn gây náo loạn bữa tiệc, thậm chí còn có ý đồ bất chính với cháu gái. Em đang định dạy dỗ hắn để trút giận cho cháu gái. Tên khốn, cậu đang nói hắn sao? Đúng vậy. Người này là con cháu bị bỏ rơi của Tô gia, đã phạm phải lỗi lầm không thể tha thứ, bây giờ lại đến lừa gạt đại tiểu thư, thậm chí còn bất kính với Tô công tử. Em đang định phế bỏ hắn rồi ném xuống sông để làm gương cho kẻ khác. Hứa nhị gia nói không sai. Người này cố ý quấy rối vị hôn thê của tôi, lại cầm thú cặn bã như thế này. Tô mỗ vẫn khuyên quý thiên kim nhất định phải tránh xa ra. Đại ca, nếu anh thấy xử lý không ổn, em sẽ bắt cả người nhà hắn đến trừng phạt nghiêm khắc. Cậu còn muốn động đến người nhà hắn sao? Đại ca, không phải em độc ác, mà là đối phó với lũ cá thối tôm nát, phải trực tiếp lấy mạng để tránh hậu họa. Đầu mắt mù, xem ra phong sát Hứa gia đối với cậu mà nói là quá nhẹ rồi. Đại ca, em thật sự là vì đại tiểu thư mà suy nghĩ. Tô Hoài, cái tên khốn nạn này phải trừ tận gốc, nếu không thì hắn nhất định sẽ làm hại đại tiểu thư. Người đâu? Đẩy Hứa gia đến Tây Cương, sau đó phế hai chân của Hứa nhị, dìm xuống ao. Cái gì? Đại ca, ý anh là sao? Tôi đã bán mạng cho anh 20 năm, anh không thể đối xử với tôi như vậy. Tôi đã làm sai chỗ nào? Anh nói đi, tôi sẽ sửa. Ninh Vương, xin hãy nể mặt cha tôi, và ngài là bạn thâm giao nhiều năm, có thể tha cho dòng họ Hứa không? Dù sao thì vì Tô Hoài, một kẻ bị ruồng bỏ như vậy, mà làm ầm ĩ đến mức này. Ninh Vương, sau này ngài e rằng sẽ bị người đời chê trách đó. Cậu là cái thá gì mà cũng xứng khoe khoang tình giao hảo với tôi? Còn cậu nữa, cậu làm chó của tôi 20 năm, ăn xương nhiều quá rồi phải không? Cậu có biết hắn là ai không? Cậu có biết hắn ở đại sở đảm nhiệm chức vụ gì không? Không biết. Trước đây hắn quả thật phong quang, nhưng bây giờ hắn chỉ là một kẻ vô dụng. Điều các người cho rằng là thân phận mà Tam Thúc Công không thèm từ bỏ. Thân phận thật sự của hắn nói ra sẽ khiến cửu tộc của các người bị diệt vong. Hắn còn có thân phận thứ hai sao? Tôi đã hiểu rồi. Thì ra Ninh tiểu thư đã sớm ở bên hắn rồi. Tôi có mắt không tròng, đã mạo phạm con rể Ninh gia. Tôi sẽ ngay lập tức dập đầu xin lỗi Tô Hoài. Xin lỗi. Không còn cơ hội nữa rồi. Người đâu? Kéo đi. Đại ca, anh tuyệt đối không thể đối xử với tôi như vậy. Tô Hoài, chú đừng tưởng rằng chú dựa vào thân phận con rể Ninh gia là có thể muốn làm gì thì làm. Hứa nhị gia dù sao cũng là anh em của Ninh Vương, chú lại ra tay tàn nhẫn như vậy đối với hắn, chẳng lẽ không sợ sau này thuộc hạ của hắn báo thù sao? Đúng rồi, bây giờ đến lượt cậu rồi. Tôi quả thật không ngờ chú có thể bám víu vào thiên kim Ninh Vương. Dựa vào Ninh Vương, chú quả thật có tư cách đứng ở đây. Nhưng chú đừng quên, chú chỉ là một con rể ở rể. Nếu chú muốn tiếp tục đấu với tôi, chắc chắn sẽ mất mạng không nghi ngờ gì. Hứa nhị gia là danh sĩ Giang Lăng, anh lại nhất định muốn đẩy hắn vào đường cùng. Loại hành vi dựa vào uy phong của người khác để tỏ vẻ anh hùng của mình, anh không cảm thấy ấu trĩ và nực cười sao? Nếu Hứa nhị gia đã đồng ý, không còn tìm anh gây phiền phức nữa, Tô công tử cũng đã giơ cao đánh khẽ, thì anh nên biết dừng tay lúc này đối với anh mà nói đã là tốt nhất rồi. Dừng tay sao? Cô có tư cách gì mà khuyên hắn dừng tay? Ninh Vương, tôi, Liễu gia với tư cách là tứ đại gia tộc mới, cho dù là vì tình xưa hay là tình hình hiện tại, tôi khuyên hắn nên dừng tay kịp thời. Chẳng lẽ điều này không nên sao? Liễu Huyên Phi là vị hôn thê của tôi, Tô gia với tư cách là vị khách quý số 1 của đại tiệc lần này. Đồ tạp chủng, cậu có tư cách gì mà đại diện cho Tô gia? Liễu tổng, cái gọi là danh hiệu tứ đại gia tộc Giang Lăng, có người có thể ban cho, đồng thời cũng có thể lấy lại. Ninh Vương, ngài đây là không coi Tô gia ra gì sao? Một đứa con nuôi của Tô gia cũng xứng để tôi để mắt tới sao? Lão gia tử đã lớn tuổi, việc vặt của Tô gia đều do tôi và cha quản lý. Ninh Vương, cái tát vừa rồi của ngài tương đương với việc tát vào mặt tất cả mọi người của Tô gia. Chẳng lẽ ngài không sợ? Dám lấy Tô gia ra uy hiếp tôi, cậu có tin tôi bây giờ sẽ phế cậu không? Ninh Vương, ngài vì một đứa con bị bỏ rơi, ngay cả Tô gia cũng không coi ra gì sao? Hai cái tát ngài vừa đánh, tôi sẽ ghi nhớ trong lòng, sau này tôi sẽ trả lại gấp đôi. Đứng lại, tôi đã cho cậu đi chưa? Đồ phế vật, hôm nay tôi nể mặt Ninh Vương,
tạm thời tha cho chú một lần. 3 ngày sau, tôi sẽ đích thân đến lấy thi thể của chú. Tính khí thật lớn. Hy vọng cũng giống như bản lĩnh của cậu. Muốn làm gì? Buông tôi ra. Đã thua thì phải chịu. Tôi bảo bọn họ giúp cậu một tay. Tôi đã nói rồi, 10 tỷ để lấy mạng chó của cậu. Nhưng nể tình, cậu đã ăn cơm tôi ra nhiều năm. Hôm nay tôi giảm giá cho cậu, chỉ phế 3 ngón tay của cậu. Chú dám? Nếu chú làm như vậy, Tô gia nhất định sẽ không tha cho chú. Tô Hoài, Tô công tử là người thừa kế của gia tộc số 1 Hạo Kinh. Anh không thể làm càn. Anh không sợ Hạo Kinh hỏi tội, tự rước họa lớn vào thân sao? Đừng nói là một con chó của Tô gia, ngay cả chính thống của Tô gia đến gặp tôi cũng phải quỳ phục. 10 năm trước, lão gia tử mềm lòng, mở một con đường sống, tha cho chú một mạng. Nhưng Tô gia bây giờ chỉ có cha tôi là độc tôn. Nếu chú dám động vào tôi, ông ấy nhất định sẽ không tha cho chú. Được, tôi rất mong đợi. Cô không phải vẫn luôn muốn biết hôm nay tôi đến đây làm gì sao? Tôi nói cho cô biết, Liễu gia các người có được thành tựu ngày hôm nay hoàn toàn nhờ vào sự tài trợ thầm lặng của tôi. Mà tôi làm những điều này chỉ để trả lại ân tình năm xưa. Tôi tuyên bố, dưới trướng tập đoàn Thiên Khung, biệt thự đảo Anh Đào trị giá hàng trăm tỷ sẽ được chuyển giao cho Liễu Huyên Phi đứng tên. Từ nay về sau, tôi và Liễu Huyên Phi không còn nợ nần gì nhau. Đồ phế vật, chú có tư cách gì ra lệnh cho Thiên Khung? Chú thật sự vẫn nghĩ rằng chú là thiếu chủ của Tô gia sao? Cậu nói đúng rồi, hắn không chỉ là thiếu chủ Tô gia, mà còn là trưởng môn nhân Tô gia. Trước khi Tam Thúc Công rời Hạo Kinh, Tô lão gia tử đã đem 1/3 cổ phần của tập đoàn Thiên Khung chuyển nhượng cho hắn. Chẳng qua Tam Thúc Công không thèm. Cái gì? Điều này không thể nào. Lão gia tử, người sẽ không dung túng phế vật này như vậy. Anh thật sự là trưởng môn nhân Tô gia. Cô cuối cùng cũng chịu tin rồi. Tôi Phi Nhi, cô đừng tin hắn. Hắn chỉ là một tên cặn bã vô liêm sỉ. Ồn ào. Người đâu? Phế lợi hắn. Dừng tay. Tứ đại gia tộc Giang Lăng bái kiến Tô công tử. Diệp gia chủ, các người cuối cùng cũng đến rồi. Diệp Phong, tứ đại gia tộc Giang Lăng. Tô công tử. Người đâu? Băng bó cho Tô công tử. Ninh Vương bớt giận. Tô công tử, dù sao cũng là người thừa kế chính thống của Tô gia Hạo Kinh. Ngài vì một phế vật đánh trọng thương Tô công tử, thật không công bằng. Với tư cách là một trong tứ đại gia tộc Giang Lăng, Diệp mỗ không phục. Con rể bị bỏ của Liễu gia, Lục Hồi, tứ đại gia tộc Giang Lăng, một con kiến nhỏ bé, làm sao có thể so sánh với quý tộc Hạo Kinh? Tô công tử được. Xin Ninh Vương hãy suy nghĩ kỹ. Nếu Ninh Vương muốn phế Tô công tử, thì xin hãy phế bỏ danh phận của chúng tôi trước. Châu Toàn, tứ đại gia tộc Giang Lăng. Nếu không, tứ đại gia tộc Giang Lăng sẽ không thể ăn nói với Tô lão gia tử. Đến cuối cùng, đằng nào cũng là mất mạng. Các người đang lấy Tô lão gia tử ra uy hiếp tôi. Ninh Vương cao quý là quốc thích, chúng tôi nào dám cản rỡ. Chẳng qua chỉ muốn nhắc nhở Ninh Vương một câu. Tô công tử là trưởng môn nhân đời kế tiếp của Tô gia, mà Tô gia lại là đệ nhất gia tộc được công nhận ở Đại Sở. Chúng tôi không muốn đắc tội với Ninh Vương, nhưng càng không muốn đắc tội Tô gia. Các người thật sự muốn bảo vệ hắn? Phải, chúng tôi không chỉ muốn bảo vệ Tô công tử, mà còn muốn thay hắn chủ trì mọi việc. Diệp mẫu này vẫn còn miễn cưỡng có thể đại diện tứ đại gia tộc nói một lời. Tô Hoài, cậu ở địa bàn của chúng tôi dám làm Tô công tử bị thương, cậu có từng nghĩ đến hậu quả chưa? Nếu biết thời thế thì lập tức bỏ qua đây để Tô công tử xử lý, nếu không sẽ khiến đầu cậu phải chuyển nhà. Tô Hoài, chú không phải đang giả bộ ta đây sao? Hôm nay tôi sẽ trước mặt mọi người vạch trần mặt nạ của chú, để tất cả mọi người thấy được chú là một con cá muối thối nát đến mức nào. Hôm nay tứ đại gia tộc có mặt ở đây đều là do tôi sai khiến, và hôm nay cũng là ngày giỗ của chú. Ngày mai tôi sẽ đưa cô con gái câm của chú
đoàn tụ với chú. Súc sinh, mày đang làm gì vậy? Tô Hoài, anh có phải điên rồi không? Ninh Vương. Tô Hoài này dù là con rể ở rể của Ninh gia, nhưng cũng không thể làm càn như vậy, khiến Hứa nhị gia phải quỳ xuống, lại phế Tô công tử. Hắn ta thật sự quá ngông cuồng. Hắn ta đang thách thức giới hạn của chúng tôi. Ninh Vương, xin lỗi, hôm nay người không thể che chở hắn ta nữa rồi. Có mắt không tròng, đừng nói là phế hắn ta, lấy mạng hắn ta thì sao chứ? Sao? Các người thật sự muốn đứng ra banh vực cái thứ khốn nạn này sao? Thật sự là chán sống rồi. Ninh Vương, chúng tôi không có ý đó. Dù sao đi nữa, hắn ta đã phế Tô công tử thì phải cho chúng tôi một lời giải thích. Ông muốn lời giải thích gì? Không nói gì khác. Hai cánh tay của cậu ít nhất phải để lại. Anh, ngoài những thứ này còn có thứ gì có thể thay thế? Có. Cả mạng của cậu. Tô Hoài, cái danh con rể ở rể là Ninh Vương ban cho cậu. Đến một ngày Ninh đại tiểu thư chưa chán rồi sẽ vứt bỏ cậu như giày rách. Đến lúc đó cậu không biết phải làm sao để tự lo cho mình đâu nhỉ. Hôm nay đòi hai cánh tay của cậu, coi như là đã nương tay cho cậu rồi. Cậu chính là con rối của Ninh gia, sẽ luôn bị chủ nhân vứt bỏ thôi. Đến lúc đó cậu sẽ lộ rõ bản chất nghèo hèn. Đừng nói là cánh tay, cả nhà cậu khó giữ được. Cho các người cơ hội cứu rỗi, đáng tiếc các người không biết tận dụng. Ăn nói hoanh hoang. Tôi hiểu rồi, các người chính là vô phương cứu chữa. Tô Hoài, xin lỗi bọn họ khó lắm sao? Anh làm trò lố bịch như vậy chẳng qua là muốn cho tôi xem, muốn tôi thấy anh tinh danh giỏi giang. Anh không thấy như vậy quá nực cười sao? Nếu để Linh Nhi biết con bé có một người cha lưu manh vô lại như vậy, con bé sẽ nghĩ gì? Cô có biết trong chớp mắt tất cả những người có mặt ở đây đều phải thần phục tôi không? Cô dựa vào đâu mà cô nghĩ cô xứng đáng nhắc đến con gái trước mặt tôi? Một câu của cậu chỉ dựa vào cậu sao? Đừng đùa nữa, cũng không tự đi tiểu mà soi gương đi. Thật sự cho rằng mình tìm được cái lỗ chó mà chui vào, thay một bộ quần áo mới thuê là có thể nhảy múa cùng bọn ta sao? Chú hề chỉ có thể mua vui để người khác trêu chọc, nhưng cậu còn không bằng chú hề. Anh nhất định phải đắc tội tất cả mọi người sao? Cứ coi như là vì Linh Nhi, anh cũng nên biết tiến thoái. Linh Nhi trời sinh câm điếc đã đủ đáng thương rồi. Tấm chi phiếu trắng này cho anh có thể điền tùy ý. Tôi muốn xem thử. Đều là do anh tự chuốc lấy. Ban đầu Diệp tổng đã cho anh một con đường sống, nhưng anh lại lầm đường lạc lối, không chịu quay đầu, cứ nhất định phải đối đầu với ông ấy, thậm chí còn bôi nhọ ông ấy. Về phía Hứa nhị gia, rõ ràng chỉ cần anh nói một lời xin lỗi là có thể kết thúc, nhưng anh lại hết lời sỉ nhục ông ấy. Bây giờ ngay cả người của tứ đại gia tộc anh cũng không coi ra gì. Liễu Huyên Phi, cô bị mù hay bị điếc vậy? Con người quý ở chỗ tự biết mình. Cho dù không phải lỗi của anh cũng không nên khiến quyền quý mất mặt, bởi vì bất kỳ ai trong số họ cũng không phải là người ở đẳng cấp như anh có thể chọc vào được. Đạo lý đơn giản như vậy anh không hiểu sao? Vậy cô nghĩ rằng kẻ mạnh có lý, có tiền là có thể làm bất cứ điều gì mình muốn, chứ còn gì nữa? Vậy nên cô tin họ mà không tin tôi. Một câu nói vô nghĩa của họ cô lại coi là chân lý. Tôi nói tôi là vô song ở đại sở, cô lại coi tôi là nói rằng rất tốt. Ai đúng, ai sai? Bây giờ tôi sẽ chứng minh cho cô thấy. Cậu chỉ là một tên con rể hèn mọn, làm ra vẻ thiên hạ đệ nhất cái gì? Không có Ninh gia chống lưng cho cậu. Cậu chỉ là một con kiến hôi. Các người muốn chơi đúng không? Tôi sẽ chơi tới cùng. Trong vòng 2 phút, Diệp gia, Châu gia, Lục gia bị xóa tên khỏi đại sở. Ngoài ra mang 3 cỗ quan tài đến đây để an táng cho họ. Lão phu tung hoành đến nay, trừ Ninh Vương và Tô lão, chưa từng có ai dám nói lời này với lão phu, trừ khi thân phận của cậu còn cao quý hơn cả họ. Nhưng trên đời này căn bản không có người như vậy. Tập đoàn Châu gia kinh doanh 30 năm, là một trong tứ đại gia tộc ở Giang Lăng. Làm sao cậu có thể chỉ bằng một cuộc điện thoại mà đánh đổ được tôi? Nhóc con, cậu khoác lác đã lên đến tận trời rồi. Ninh Vương rất mực yêu thương con gái, đối xử tốt với con rể, nhưng tuyệt đối sẽ không vì con rể mà hy sinh tất cả quyền quý ở Giang Lăng. Kẻ nghèo bỗng chốc giàu sang, tự cho mình là phi phàm,
Đáng tiếc sự nhẫn nại của Ninh Vương là có giới hạn, tuyệt đối sẽ không dung túng cho hắn làm càn. Cứ chờ mà xem, chẳng mấy chốc hắn sẽ lộ nguyên hình. Bố, nếu họ cứ tiếp tục gây rối như vậy, chắc chắn sẽ liên lụy đến Ninh gia chúng ta. Cái gì? Thị trường chứng khoán của Diệp gia sụp đổ rồi. Tất cả tài khoản ngân hàng đều bị phong tỏa. Diệp gia phá sản rồi. Không thể nào. Điều này không thể nào. Nhìn khắp Giang Lăng, vẫn chưa có ai có thể động đến Diệp gia tôi. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào là do cái tên phế vật như cậu làm. Alo lão Lục, sao vậy? Cái gì? Tất cả trung tâm thương mại của Châu gia đều đóng cửa. Người của tòa án cũng đến rồi, nói tôi kinh doanh trái phép, còn muốn đến bắt tôi. Alo, anh nói cái gì? Vì tội vi phạm kinh tế, tôi bị truy nã. Lục gia cũng phá sản rồi. Ninh Vương, ngài là người rộng lượng, xin hãy nhìn vào việc chúng tôi đều tận trung với Tô gia. Ngài đừng đuổi cùng diệt tận như vậy, hãy để lại cho chúng tôi một con đường sống. Tôi biết tất cả những điều này đều do ngài chỉ thị. Thì ra là Ninh Vương ra tay. Tôi đã nói mà, tên phế vật này làm sao có thể có năng lực lớn đến vậy. Ninh Vương sốt ruột bảo vệ con gái, mặc dù Tô Hoài là một con chó của nhà hắn, Ninh Vương cũng phải truy cứu. Xem ra Ninh Vương làm thật rồi. Ninh Vương, ngài vì một tên con rể ở rể thật sự muốn chặn đường sống của chúng tôi sao? Ninh Vương, tôi biết lỗi rồi, cầu xin ngài cứu Châu gia chúng tôi đi. Ngu ngốc, vì vở kịch lố bịch này, ngai vàng của bản vương suýt nữa không giữ được. Các người còn mặt mũi cầu xin tôi sao? Nếu tôi là các người, nhân lúc Tam Thúc Công chưa nổi cơn thịnh nộ, lập tức cút khỏi đây cho tôi. Ninh Vương, điều này không đúng. Hắn chẳng phải chỉ là một tên con rể ở rể sao? Sao lại thành Tam Thúc Công của ngài rồi? Ninh Vương, ngài có phải đã nhầm lẫn rồi không? Lai lịch của hắn ta tôi quá rõ rồi. Con rể Tô gia vác gạch ở công trường, hắn ta chẳng là cái thá gì cả. Diệp gia chủ, bên ngoài có người đã chuẩn bị 3 cỗ quan tài, nói là chuẩn bị cho các người. Tránh ra. Ninh Vương, điều này không đúng. Tôi đâu có làm sai điều gì. Ngài không thể đối xử với tôi như vậy. Ngài xem, tôi đã quỳ xuống trước ngài rồi, xin ngài cho tôi một con đường sống. Vì một tên con rể ở rể, ngài lại đối xử với tôi như vậy, thật không công bằng. Lão già này nói nhảm quá nhiều. Người đâu, lôi ra ngoài, chôn sống. Khoan đã, nếu bọn họ vẫn chưa chơi đủ, vậy thì cứ tiếp tục đi. Tam Thúc Công, vãn bối dạy dỗ không nghiêm, chi bằng hãy giao bọn họ cho tôi. Tôi khi nào cho phép ông lắm lời. Tam Thúc Công bớt giận. Rốt cuộc người này là ai, dám cả gan đánh Ninh Vương? Ninh Vương là người như thế nào, hắn ta lại dám đánh Ninh Vương? E rằng cửu tộc sẽ gặp tai ương. Phế vật, cậu có biết mình đang phạm phải tội tày trời không? Ninh Vương là trụ cột của quốc gia, cả Giang Lăng đều phải dựa vào ngài ấy. Cậu lại dám động đến ngài ấy, cậu đúng là chán sống. Cậu không sợ bị tru di cửu tộc sao? Đúng vậy, Diệp mỗ tôi dù có dốc hết tất cả, cũng phải khiến cái tên khốn nhà cậu bị xử tử tại chỗ. Tuyệt đối không thể để cái tên tiểu nhân hèn mọn như cậu cưỡi lên đầu Ninh Vương mà làm can. Phế vật, tôi lấy mạng cậu. Tất cả im miệng cho tôi. Bố, chuyện này vốn dĩ là lỗi của chúng ta. Hơn nữa điều kiêng kỵ nhất của Tô gia chính là công cáo át chủ. Bố biết. Tam Thúc Công tha mạng, vãn bối dùng người không đúng, thật sự khó lòng thoát khỏi trách nhiệm. Tôi lập tức tự phế cánh tay này để tạ tội với ngài. Bố, Tô Hoài này rốt cuộc là thần thánh phương nào? Ninh Vương này không những phải quỳ xuống trước hắn, mà còn tự phế một cánh tay. Điều này trời đất khó dung. Đại nhân vật đương triều, chẳng lẽ là vị kia của Thiên Thần Điện? Chuyện này rốt cuộc là sao? Hắn rốt cuộc là ai? Chẳng lẽ hắn là người của Thiên Thần Điện? Điều này không thể nào. Trấn Bắc chiến thần Lý Lâm Phủ hiện đang điều binh ở Bắc Vực, không thể nào là hắn. Anh nói lại xem, Lý Lâm Phủ và Ninh Vương cùng được xưng là song quán đại sở. Dù sao đi nữa, Ninh Vương cũng không thể quỳ xuống trước mặt hắn. Đứng dậy, chuyện này không liên quan đến ông. Bây giờ tôi có thể nói chuyện với các người được chưa? Khoan đã, mọi chuyện đã đến nước này,
chi bằng liều một phen. Chư vị quý hữu Giang Lăng, Diệp gia chúng tôi với tư cách là đứng đầu tứ đại gia tộc Giang Lăng, mấy chục năm nay vì mọi người, vì Giang Lăng đóng góp không ít. Ai cũng thấy rõ. Nói đúng lắm, hôm nay Diệp gia chúng tôi gặp đại nạn. Nếu Diệp gia không còn, tiếp theo sẽ là Triệu gia, Vương gia và Lý gia các người. Cùng với mỗi người có mặt ở đây, Diệp gia chủ nói đúng. Ninh Vương còn chưa nói gì nhiều, mà kẻ không biết sinh tử này, một lũ ngu ngốc, người đang đứng trước mặt các người, ở Đại Sở không ai sánh bằng. Tất cả mọi thứ của các người đều là do tập đoàn Thiên Khung ban cho. Còn tập đoàn Thiên Khung có 1/3 cổ phần là của Tô gia, mà chủ nhân thật sự của Tô gia là Tam Thúc Công Tô Hoài. Tô gia, Tô Hoài, đừng làm loạn nữa. Tô Hoài đã sớm bị trục xuất khỏi gia tộc rồi. Tất cả những chuyện này đều là trò lừa bịp của Ninh Sân ông. Ninh Sân, ông làm như vậy chẳng lẽ không sợ lão gia tử trách tội sao? Ông không chịu nổi đâu. Đồ xúc sinh nhà cậu, điên cuồng muốn làm chủ nhân, nhưng kết cục chỉ có một, cậu xong đời rồi. Các người không phải đều muốn biết công trình hàng trăm tỷ này chủ nhân đằng sau là ai sao? Chính là hắn. Tôi không phải đang nằm mơ chứ? Thảo nào ngay cả Ninh Vương cũng cung kính với hắn như vậy, thậm chí không tiếc quỳ xuống tự làm mình bị thương trước mặt hắn. Thì ra chủ nhân thật sự của Tô gia là Tô Hoài. Chúng ta đều sai rồi. Tô gia hại tôi. Tô gia hại tôi mà. Xong rồi. Thua sạch rồi. Không thể nào. Nếu Tô Hoài là chủ nhân của Thiên Khung, vậy tôi và cha tôi tính là gì? Tam thiếu gia, xin tha mạng. Tam thiếu gia, xin tha mạng cho tôi đi. Tam thiếu gia, xin tha mạng. Tam thiếu gia, lão phu có mắt không tròng, không biết trời cao đất rộng. Diệp gia của chúng tôi, ngài cứ việc thu hồi. Xin ngài hãy tha cho tôi một mạng. Tất cả những chuyện này đều là âm mưu của Tô Thụy Uyên. Chúng tôi nhận chó làm chủ, thật là ngu xuẩn. Đúng, đều là lỗi của Tô Thụy Uyên, không liên quan gì đến chúng tôi cả. Tô Tam thiếu gia, xin tha mạng. Tôi sẽ thay ngài phế bỏ hắn ngay. Cô đã chịu tin chưa? Anh thật sự là trưởng môn nhân của Tô gia. Tôi đã cho cô câu trả lời rồi. Tô Hoài, tôi đã nói với cô rồi. Năng lực của tôi, cô không thể tưởng tượng được. Nếu anh nói cho tôi sớm hơn một chút thân phận của anh, tôi đã không như thế này. Nói nhiều vô ích. Hôm nay, tôi sẽ trao tất cả mọi thứ, đều giao cho cô. Hư danh của tứ đại gia tộc, tôi sẽ trao cho cô. Biệt thự đảo Anh Đào trị giá hàng trăm tỷ, tôi sẽ trao cho cô. Và cả sự huy hoàng của cả đại sảnh này, tôi sẽ trao tất cả cho cô. Bây giờ cô đã hài lòng chưa? Từ nay về sau, cô và tôi hết nợ. Xin phép ngắt lời một chút. Ai là Tô Hoài? Mộ Tử Câm, thần bổ đệ nhất Thiên Thần Điện. Hôm nay thật sự là quần hùng hội tụ. Tin đồn Mộ Tử Câm là nhân vật số 2, chỉ đứng sau Trấn Bắc Chiến Thần. Người của Thiên Thần Điện vốn dĩ thần long thấy đầu không thấy đuôi, nhân vật số 2 lại có thể đến Giang Lăng, thật không thể tin nổi. Anh là Tô Hoài. Không ngờ vẻ ngoài phong quang nguyệt tễ, không ai sánh bằng lại có một mặt khác là tội ác và sự hèn hạ. Tô Hoài, tôi nhân danh thần bổ của Thiên Thần Điện sẽ bắt giữ tên đại ma đầu lấy mạng người nhà anh. Anh, đi theo tôi đi. Thưa cô nhầm rồi phải không? Từ lần đầu tiên tôi gặp anh, đã nghi ngờ anh rồi. Người của tôi đã tiến hành so sánh mẫu gen. Yên tâm, Thiên Thần Điện chấp pháp công bằng. Anh lấy mạng người theo quy tắc, giam 100 năm. Hôm nay tâm trạng của tôi không tốt, bảo cấp trên của cô đến nói chuyện với tôi. Ngay lập tức công khai chống cự bắt giữ. Rất tốt. Bây giờ tội danh của anh lại thêm một điều nữa. Cấp trên của Mộ Tử Câm chính là Trấn Bắc Chiến Thần, là nhân vật số 1 của Đại Sở hiện nay. Tô Hoài này, thân phận thật sự đáng ngờ. Rốt cuộc hắn là Tô Tam thiếu gia, hay là một kẻ xấu xa thập ác bất xá? Còn cần phải nói sao? Mộ thần bổ đã cho chúng ta câu trả lời rồi. Mộ thần bổ, xin mạn phép hỏi một chút, ngài có chắc là không nhầm lẫn không? Tô Hoài này chính là
trưởng môn nhân của gia tộc thần bí đó, trò ly mưu cháo thái tử, khiến các người xoay mòng mòng. Quả nhiên là như vậy. Cậu vẫn luôn diễn kịch. Mộ thần bổ đại diện cho Thiên Thần Điện và Trấn Bắc Chiến Thần. Lời của cô ấy đáng giá ngàn vàng. Lão Phu tin tưởng sâu sắc không chút nghi ngờ. Hóa ra chúng ta đều bị tên lừa đảo này lừa gạt. Đồ khốn kiếp, dám lừa gạt chúng tôi như vậy. Trước khi cô mang tên giả mạo này đi, có thể cho Lục Mỗ giải quyết ân oán cá nhân trước không? Cho các người 5 phút. Tôi chỉ cần người sống là được. Đa tạ Mộ thần bổ. Lục hồi tôi nguyện bỏ ra 10 triệu. Mua người ngay tại chỗ. Có vị anh hùng nào nguyện ý ra mặt thay tôi phế 2 cánh tay của tên phế vật này không? Để tôi cũng 10 triệu. Phế bỏ 2 chân của hắn. Để tôi. Món làm ăn tốt như vậy, sao có thể thiếu được Diệp gia tôi? Tôi muốn đôi mắt của hắn với giá tương đương. Vị trí này cô không ngồi được đâu. Vì sao? Bởi vì cô không xứng. Đồ ngu, diễn xuất của anh vô cùng tệ hại. Thay vì đấu khẩu với tôi, chi bằng nghĩ xem anh sau khi bị vạch trần sẽ ăn nói thế nào với những kẻ muốn lấy mạng anh. Mộ của những người này tôi đã chuẩn bị xong rồi. Cô chắc chắn muốn nhúng tay vào, khiến Mộ gia công thần của đại sở chôn cùng cô sao? Tiếng chó sủa của anh không thể chọc giận tôi. Còn không ra tay. Mộ Tử Câm, cô có biết mình đang làm gì không? Ninh Vương, gia phụ nhờ tôi chuyển lời hỏi thăm đến ngài. Chuyện hôm nay giải thích phức tạp. Ngày khác tôi sẽ đến tận nhà bái kiến, kể rõ sự tình. Bây giờ tôi phải phá án. Hỗn xược. Án nhỏ cũng phải phân rõ đối tượng. Người trước mắt không phải là người cô có thể điều tra, cũng không phải là người cô có thể bắt. Tôi khuyên cô lập tức dừng tay, bằng không đối với cô và đối với Mộ gia đều là tự chuốc lấy khổ. Xin lỗi, Ninh Vương. Tử Câm phá án chỉ xét lễ pháp, không nói nhân tình. Cô Mộ thần bổ, trong này có phải là có hiểu lầm gì không? Tô Hoài tuy rằng mắt cao hơn đầu, tự đại, nhưng quả thật không phải là người xấu. Tôi quen hắn 5 năm, hắn chưa từng làm bất cứ chuyện gì vi phạm pháp luật. Liễu tiểu thư, nhìn người không thể chỉ nhìn bên ngoài. Có những kẻ khoác lên vẻ ngoài hoa lệ, nhưng nội tâm lại bẩn thỉu hèn hạ. Không thể không nói, sự ngụy trang của hắn vô cùng xuất sắc, ít nhất đã lừa được phần lớn mọi người. Nhưng không lừa được chúng tôi. Cô ở bên hắn 5 năm. Cô thật sự hiểu rõ hắn sao? 5 năm trước, hắn ở đâu? Đã làm gì? Đã lấy mạng bao nhiêu người? Cô thật sự biết sao? Vạn sự đều có nhân quả. Bây giờ, báo ứng của hắn đã đến. 5 năm trước, tôi quả thật đã cứu hắn. Còn về gia thế, lai lịch của hắn, tôi chưa từng hỏi. Hắn tên vô danh, biệt danh Tham Lang, kẻ xấu số 1 ở Hạo Kinh. Chỉ cần tiền hoa hồng đủ, người già, trẻ con, tổng đốc, bất cứ ai, hắn đều có thể ra tay. 10 năm trước, Trấn Bắc Chiến Thần đã đích thân giam giữ hắn, nhưng chưa đầy 5 năm, hắn đã trốn thoát, lại tiếp tục nghề cũ. Giờ đây tội ác chồng chất. Tôi đã truy bắt hắn rất lâu rồi. Loại cặn bã này, tôi sao có thể nhận nhầm được? Thật sự là như vậy sao? Cô tin sao? Tôi dừng lại ở đây thôi. 40 triệu. Tại hiện trường có vị hảo hán nào nguyện ý thay tôi phế hắn không? Tô công tử anh minh, mọi người nghe rõ đây. Chỉ cần không lấy mạng hắn, 40 triệu này sẽ là của các người. Được, để tôi. Người đâu? Xin mời Mộ thần bổ nghỉ ngơi một lát. Một tên tạp chủng 3 chân mèo nhỏ bé, cứ giao cho 4 chúng tôi xử lý là được. Phế hắn. Anh em chúng ta mỗi người 10 triệu. Lên. Mạng của tôi 400 tỷ cũng không đủ. Tôi đã nói rồi, vị trí này không thích hợp với cô. Anh vì Mộ lão gia tử đã dũng cảm cống hiến hết mình cho đại sở. Những sai lầm cô phạm phải hôm nay, tôi tạm thời ghi nhớ. Chán sống.
Thường thì những kẻ nợ tôi rất nhanh sẽ phải trả lại. Anh cầm thú. Chú sỉ nhục lừa gạt bọn tôi thì cũng thôi đi, chú vậy mà còn lừa gạt, xoay Ninh Vương như trong chóng, lại còn công khai trêu ghẹo thần bổ Thiên Thần Điện. Chú thật sự cho rằng ở Giang Lăng không ai trị được chú sao? Không phải cho rằng, mà đây là sự thật. Tên tiểu tử thối, người của chúng tôi sắp đến rồi, cậu không còn gào thét được bao lâu nữa đâu. Không cần đâu, tôi là thần bổ, nơi này cần viện trợ. Xin hãy nhanh chóng phái thập đại kim cương đến đây vây bắt trọng phạm. Trong vòng 10 phút, anh nhất định sẽ bó tay chịu trói. 10 phút không đủ đâu, tôi cho cô 10 năm. Truyền lệnh của tôi, giải trừ quyền hạn thần bổ của Thiên Thần Điện. Ngoài ra, hãy cho cô ta về vườn. Giả thân giả quỷ, anh không lừa được tôi đâu. Chúng ta hãy chờ xem, Liễu tiểu thư, bây giờ cô đã nhìn rõ bộ mặt thật của hắn chưa? Thì ra những gì anh làm, những gì anh nói, tất cả đều là giả dối. Thì ra anh có quá khứ không thể chịu đựng được như vậy, kinh nghiệm thảm hại, những ký ức ghê tởm. Tô Hoài, anh vẫn còn giả vờ ngu ngốc diễn kịch sao? Anh chẳng qua chỉ là một kẻ chỉ xứng dùng thân phận của người khác để sống lài lắt. Nếu không có thân phận này, anh còn có thể nghênh ngang bước đi dưới ánh mặt trời sao? Bây giờ lời nói dối đã bị vạch trần. Đối mặt với tôi, anh không hề có một chút đau lòng và hối hận nào sao? Đau lòng sao? 3 năm trước cô bỏ chồng, bỏ con, cô có đau lòng không? Linh Nhi vì mất mẹ mà khóc đến mất tiếng, bệnh cũ tái phát, cô có từng hối hận không? Anh căn bản không có tư cách chỉ trích tôi. Anh căn bản không biết tôi vì Linh Nhi đã phải trả giá những gì. Anh càng sẽ không hiểu, hôm nay Liễu gia vì anh mà mất đi cơ hội thăng tiến vào tứ đại gia tộc. Cả nhà chúng tôi đều sẽ gặp tai ương. Liễu Huyên Phi, cô vẫn chưa hiểu sao? Cô và những người này, quyền lực và của cải mà các người muốn đều là do tôi ban cho. Những con sâu bọ chỉ xứng sống trong góc tối thì đừng ở đây mà làm bộ làm tịch nữa. Mộ thần bổ nói không sai, cậu có giỏi đánh đấm đến mấy thì sao? Đợi thập đại kim cương đến nơi, cậu chỉ có thể bó tay chịu trói. Hôm nay yến tiệc lân thiên, quyền quý tụ họp, nếu không phải nể mặt mọi người, tôi chỉ cần ra lệnh một tiếng, 3.000 vệ sĩ Lục gia sẽ lập tức bao vây nơi này, mỗi người một ngụm nước bọt, cũng đủ dìm cậu mất mạng. Nghe rõ chưa? Đừng làm những cuộc giằng co vô ích nữa. Phế vật, vừa nãy chú khiến bọn tôi phải chịu nhục, khiến mọi người phải cúi đầu. Bây giờ bọn tôi sẽ đòi lại gấp 10 lần. Chư vị, chúng ta không thể ngồi yên chờ mất. Ngoài cửa có hơn 100 cỗ quan tài, đều là chuẩn bị cho những quyền quý Giang Lăng chúng ta. Tô Hoài đây là muốn khiêu chiến toàn bộ Giang Lăng của chúng ta. Giang Lăng không thể thua được. Thần tước, thay tôi điều tra một người, hay là thế này, tôi sẽ thảo một bức huyết thư, chúng ta đồng lòng hiệp lực, lấy máu ăn thề, giao bức huyết thư này cho Tô lão gia và trấn Bắc chiến thần Lý Lâm phủ, đủ để khiến hắn tan tiêu đời. Bố không sao chứ? Vết thương nhỏ này so với sự diệt vong của Ninh gia căn bản không đáng nhắc tới. Còn về con cáo giả Mộ gia kia, không biết đã dùng thủ đoạn gì, lại đưa Mộ Tử Câm dâng cho Tam Thúc công. Từ bây giờ trở đi, chúng ta không được phép phạm bất kỳ sai lầm nào. Vậy thì Liễu gia đó, chúng ta sẽ xử lý thế nào? 3 năm qua, chúng ta đã chi hàng chục tỷ cho Liễu gia. Hơn nữa các đại gia hàng đầu của Giang Lăng và Hạo Kinh, ai cũng nghĩ rằng Liễu gia có mối quan hệ sâu sắc với tập đoàn Thiên Khung. Mấy năm qua đã chiếm quá nhiều lợi lộc. Tam Thúc công đã nói, sau đại lễ, ngài ấy và Liễu Huyên Phi không còn nợ nần gì nhau nữa, thông báo cho người dưới quyền, chấm dứt tất cả các hợp tác với Liễu gia. Thương trường như chiến trường, không còn sự che chở của Tam thiếu gia, Liễu gia sẽ giống như một con cừu lạc đường, mặc người sâu xé đều không còn quan trọng nữa. The film was translated and narrated by M Media. Giải thích chuyện hôm nay một chút. Thuộc hạ Lý Lâm phủ bái kiến điện chủ. Điện chủ, xin ngài hãy nguôi giận. Con bé Mộ Tử Câm đã gây ra hiểu lầm. Nếu không phải vì nó là
vị hôn thê của ngài, tôi đã sớm, đủ rồi. Nói vào trọng điểm. Lão Lý, Tam Thúc Công đang nói đến hôn ước của ngài ấy và cô Mộ. Lão đại, chuyện này càng không liên quan đến tôi. Chuyện hôn sự của ngài và cô Mộ là do Tô lão gia và Mộ lão gia thương lượng, do Thiên Quân chỉ định. Tôi cũng vừa mới biết. Tam Thúc Công, mấy năm ngài ẩn cư, lão Lý cũng cẩn mẫn. Việc lớn việc nhỏ trong Thiên Thần Điện đều do ông ấy quản lý. Lại mơ thấy ác mộng rồi sao? Đừng sợ, bố ở đây. Con rất nhớ mẹ. Có thể cho con gặp lại mẹ một lần nữa không? Tô Hoài, lão già lúc còn sống hy vọng anh có thể lo hậu sự cho ông ấy. Bây giờ anh lập tức đến Liễu gia một chuyến. Sẽ đến ngay. Đừng hiểu lầm, chúng ta đã kết thúc rồi. Nhưng lão gia trước khi lâm chung không nỡ buông bỏ anh, muốn anh hiếu kính ông ấy. Đợi tang lễ kết thúc, anh và tôi ai đi đường đấy. Linh Nhi, con bé, được rồi, đi theo tôi. Lát nữa đừng nói lung tung. Bác cả bác hai, xin lỗi, chúng con đến muộn rồi. Các con đến không muộn đâu, nếu các con đến sớm hơn. Liễu Tông Nguyên, e rằng lão gia tử sẽ đi nhanh hơn. Bác cả, bác có ý gì vậy? Biết mà còn hỏi. Chuyện trên yến tiệc Lân Thiên, Liễu Tông Minh, Liễu Bình, Thiên Kim Liễu gia, ai ai cũng biết rồi. Tư tình của con và tên phế vật này không những làm mất danh phận tứ đại gia tộc của chúng ta, còn làm lão già tức giận đến mất mạng. Liễu Huyên Phi, đồ con cháu bất hiếu này, sao con còn mặt mũi mà về đây? Cái gì? Ba, ông nội rốt cuộc đã ra đi như thế nào? Liễu phụ, ba của Liễu Huyên Phi. Huyên Phi, đừng nói nữa, bọn họ cố ý đó. Ông nội con hoàn toàn không biết chuyện xảy ra trên yến tiệc Lân Thiên. Liễu mẫu, mẹ của Liễu Huyên Phi, hơn nữa di chúc của lão gia là giao tất cả mọi thứ của Liễu gia cho con. Và cái thằng Tô Hoài này. Cái gì? Câm miệng. Nếu không phải lão gia bệnh nặng nguy kịch, đã hồ đồ rồi. Thử hỏi, Liễu gia chúng ta có cơ nghiệp lớn như vậy, dựa vào đâu mà giao cho một tên phế vật như vậy quản lý? Hơn nữa, 5 năm trước, lão gia đã tốn hết tâm tư, nghĩ đủ mọi cách để chia cắt hai người các người. Chẳng phải là vì không ưa cái thằng nhóc thối Tô Hoài này sao? Liễu Huyên Phi, cô nghe cho rõ đây. Muốn đưa cái thằng phế vật này về nhà, trừ khi tất cả chúng tôi đều mất hết. Nếu không phải vì Linh Nhi, các người nghĩ tôi muốn đến đây sao? Anh đừng nói nữa. Bác cả, hôn nhân của con và Tô Hoài vẫn chưa kết thúc. Trên danh nghĩa, anh ấy vẫn là một thành viên của Liễu gia. Xin người hãy để anh ấy tiễn ông nội một đoạn đường. Để nó tiễn lão gia một đoạn đường sao? E rằng lão gia sẽ mất không nhắm mắt được đâu. Anh cả, trước khi bố chúng ta ra đi, quả thật đã dặn dò nhiều lần là gọi Tô Hoài về. Đủ rồi, lão Tam. Nếu em còn nói giúp cho cái thằng phế vật này, thì em cũng cút cùng với nó đi. Hôm nay vốn dĩ là ngày Liễu gia chúng ta rạng danh tổ tông, danh tiếng vang dội giang lăng. Chính là vì cái thằng phế vật Tô Hoài này mà khiến Liễu gia chúng ta thất bại thảm hại tại yến tiệc Lân Thiên. Còn có Liễu Huyên Phi cô, lão gia tin tưởng cô như vậy, giao toàn bộ quyền kinh doanh của Liễu gia cho cô hết rồi. Kết quả thì sao chứ? Hai người các người đã chọc lão gia tức đến mất mạng. Con thật sự không có. Câm miệng. Cô nghĩ mắt chúng tôi mù sao? Bây giờ trên TV đang chiếu toàn là tin tức về Liễu gia chúng ta bị rớt đài. Những chuyện tốt đẹp này chẳng phải đều do các người làm ra sao? Hôm nay lão gia cưỡi hạc về trời, phần lớn trách nhiệm đều tại Liễu Huyên Phi cô và cái thằng chồng phế vật của cô. Đã đến nước này rồi, sao các người còn mặt mũi quay về lo hậu sự cho lão gia chứ?
Thật là vô liêm sỉ. Bác cả, bác hai, con đã không làm được việc tốt cho Liễu gia, con nhận. Nhưng có thể nào trước tiên để ông nội ăn nghỉ dưới đất không? Sau đó con mặc các người xử lý. Liễu Huyên Phi, cô nói nghe hay thật đấy. Cái hợp đồng biệt thự đảo Anh Đào trị giá hàng trăm tỷ đó, cô không những không mang về được, mà còn làm mất thể diện của tứ đại gia tộc. Cô nói xem, cô bảo chúng tôi rốt cuộc phải tin cô điều gì đây? Trừ khi cô giao quyền kinh doanh của Liễu gia ra, rồi mang theo tên phế vật này cút khỏi Giang Lăng. Cái tên phế vật này, cậu cười cái gì mà cười? Là con cháu. Các người không lo hậu sự cho lão gia, mà lại ở đây tranh quyền, diễn trò. Đúng là một lũ con cháu bất hiếu, hỗn xược. Cậu chẳng qua chỉ là một tên phế vật ăn bám, đến lượt cậu dám đối với bọn ta chỉ trỏ ra lạnh sao? Anh cả, em sẽ cho người lôi hắn ra ngoài ngay, dạy dỗ một trận thật tốt. Tôi nói sai sao? Những gì Tô gia các người đang có bây giờ, tất cả đều là do tôi ban phát. Nếu tôi muốn thu hồi, các người sẽ lộ nguyên hình, không còn gì cả. Khẩu khí thật lớn. Liễu Hạo, công tử Liễu gia. Chú hai, xin đừng tức giận. Đối phó với loại cặn bã này, Thiên Thần Điện chúng con là giỏi nhất. Thằng danh con, cậu tự cho mình là cái gì? Cậu chẳng qua chỉ là một thằng thợ hồ hôi hám. Mà con trai tôi, Liễu Hạo, chính là nhân viên dự bị của Thiên Thần Điện. Thiên Thần Điện, cậu đã từng nghe nói qua chưa? Đó chính là nơi nổi danh thiên hạ, trấn giữ tám phương, là một thế lực lừng danh khắp đại sở. Tôi nghĩ một con kiến hôi như cậu cũng không thể nào nghe nói qua được nhỉ? Ba, loại nhân vật nhỏ này làm sao có thể nghe nói qua Thiên Thần Điện được? Hơn nữa, Thiên Thần Điện chúng còn từ trước đến nay luôn khiêm tốn. Ngay cả khi thân ở vị trí như Lý Lâm Phủ, người đứng trên vạn người, cũng rất ít khi xuất hiện trước công chúng. 3 năm rồi, Liễu gia chúng tôi từ vô danh tiểu tốt đến khi trở thành đại thụ che trời của Giang Lăng đã sớm trải qua phong ba bão táp rồi. Đừng nói là lôi cậu ra ngoài dạy dỗ một trận, ngay cả việc khiến cậu bốc hơi khỏi nhân gian cũng dễ như trở bàn tay. Phế vật, bây giờ quỳ xuống dập đầu cho cha tôi. Liễu gia cuối cùng cũng là của tôi rồi, nghe rõ chưa? Từ hôm nay trở đi, Liễu gia không còn chút liên quan nào đến các người nữa. Phế vật, tôi cảm ơn cậu. Nếu không phải nhờ cậu, tài sản hàng trăm tỷ của Liễu gia sẽ không nhanh chóng về tay cha tôi như vậy. Sau này, tôi chính là thiếu gia của Liễu gia. Cậu cứ yên tâm, tôi sẽ chơi đùa với cậu thật vui. Khoan đã, anh cả, trước đây chúng ta không phải đã nói rõ rồi sao? Chỉ cần chúng tôi giao ra quyền kinh doanh, anh sẽ đối xử tốt với gia đình chúng tôi mà. Cậu lại tin lời tôi nói sao? Bây giờ tôi đã có được thứ tôi muốn rồi, giữ các người lại còn có ích gì nữa chứ? Lão Tam, nếu muốn trách thì trách, cậu chỉ là một đứa con riêng mà thôi. Bây giờ lão gia tử đã mất rồi, Liễu gia chỉ có anh cả là người đứng đầu. Các người còn vọng tưởng trở thành một phần của Liễu gia sao? Chuyện hoang đường, còn không mau cút đi. Khoan đã, bọn chúng còn chưa thể cút đi, bởi vì món nợ vừa rồi tôi còn chưa tính sổ với bọn chúng đâu. Ông muốn tính sổ thế nào? Muốn tính sổ thế nào sao? Cậu đã hủy hoại tiền đồ của con trai tôi. Chỉ riêng điểm này thôi, tôi sẽ bắt cậu phải trả giá bằng mạng sống. Tạo nghiệt, đồ sao chổi nhà cậu. Rốt cuộc chúng tôi nợ cậu cái gì chứ? Cậu nhất định phải bắt chúng tôi cả nhà ba người chôn cùng với cậu sao? Ba, mẹ, các người có trách tôi hoài cũng vô ích thôi. Con người hắn ta sớm đã thối nát rồi, con căn bản không nên cho hắn cơ hội thứ hai. Cô lẽ nào không nhìn ra tôi đang giúp cô sao? Không, anh đang hại chúng tôi. Tại bữa tiệc Lân Thiên, anh đã khiến tôi mất hết thể diện rồi. Bây giờ ngay cả tang lễ của ông nội anh cũng muốn càn quấy phá hoại. Anh hết thuốc chữa rồi. Liễu Huyên Phi, cô nghĩ tôi muốn đến sao? Nếu cô có thời gian, nhớ đến thăm Linh Nhi. Xin cáo từ. Đứng lại. Cậu coi Liễu gia chúng tôi là nơi nào? Muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Lẽ nào lời tôi nói đều bị coi là nói sằng nói bậy sao? Muốn cút thì được thôi, trước tiên hãy quỳ xuống trước mặt cha tôi và chú hai của tôi.
sau đó chui qua háng của tôi. Có đường lên trời, anh không đi. Cửa địa ngục không lối, anh lại xông vào. Nếu các người đã quan tâm đến quyền kinh doanh này đến vậy, vậy thì tôi sẽ biến nó thành một tờ giấy lộn. Cậu không phải lại muốn gọi điện cho Lý Lâm Phủ chứ? Lần này có phải sẽ khiến Liễu gia chúng tôi diệt vong không? Nhanh lên, tôi nóng lòng lắm rồi. Phế vật, cậu sẽ không thật sự nghĩ rằng vẫn có thể dùng một cuộc điện thoại để lật đổ Liễu gia chúng tôi chứ? Nếu đúng là như vậy, tất cả mọi người trên dưới Liễu gia chúng tôi đều sẽ quỳ xuống làm chó cho cậu. Đây là điều ông nói đấy nhé. Cái gì? Tập đoàn Liễu Thị vậy mà bị người ta tấn công rồi. Chỉ trong chưa đầy nửa tiếng đồng hồ, chúng ta đã mất đi hơn 100 tỷ rồi. Ba, đã xảy ra chuyện gì vậy? Ta cũng không rõ. Liễu gia chúng ta vậy mà không hiểu sao lại bị người ta hãm hại. Hơn nữa thị trường chứng khoán sụt giảm mạnh, gần như không thể cứu vãn được nữa rồi. Alo, anh cả, chuyện lớn không hay rồi. Tất cả các công ty hợp tác sâu rộng với Liễu Thị chúng ta đột nhiên hủy bỏ đơn hàng. Ngay cả ngân hàng cũng đang đòi nợ rồi. Chuyện này lại là sao nữa đây? Chuyện này chẳng lẽ là anh? Xin lỗi, khiến cô thất vọng rồi. Lần này không phải tôi làm. Đương nhiên không thể nào là cái thằng khốn kiếp này rồi. Nếu nó có bản lĩnh này thì lão tử sẽ mang họ của nó. Tiêu rồi, Liễu Thị lên trang nhất tin tức rồi. Chuyện này lại là sao nữa? Trên tin tức nói rằng bởi vì 3 năm nay các công ty lớn và tập đoàn tài chính đã lầm tưởng rằng Liễu Thị và tập đoàn Thiên Khung có mối quan hệ không tầm thường, nên tất cả đều dốc hết sức giúp đỡ. Nhưng sáng nay, tập đoàn Thiên Khung đã đưa ra tuyên bố cắt đứt mọi quan hệ với chúng ta. Cho nên cái gì? Cho nên những đối tác trước đây có mối quan hệ không tầm thường với chúng ta bây giờ hận không thể lấy ra chúng ta. Anh cả, Diệp gia, Lục gia, Châu gia đều không nghe điện thoại. Ngoài ra mấy nhà cung cấp có quan hệ tốt nhất với chúng ta cũng đã gửi tin nhắn đến muốn cắt đứt nguồn cung của chúng ta rồi. Tiêu rồi, trời muốn diệt Liễu gia chúng ta rồi. Anh cả, anh đừng lo lắng. Anh có phải đã quên rồi không? Liễu Bình nhà chúng ta vẫn còn đây mà. Đằng sau Bình Nhi là Mộ gia đó. Đúng rồi, còn có Bình Nhi, cháu gái tốt của ta. Cầu xin cháu nhất định phải giúp đỡ bác cả và giúp đỡ Liễu gia chúng ta nữa. Bác cả cứ yên tâm, các vị con có con mà. Con sẽ gọi điện cho Mộ gia ngay để họ giúp Liễu gia chúng ta vượt qua khó khăn này. Tiện thể để Mộ gia mang người đến đuổi cái tên phế vật vô dụng này ra ngoài. Không ngờ tới đúng không? Thực lực thật sự của Liễu gia chúng tôi là thứ mà các người không thể tưởng tượng được. Bình Nhi nhà chúng tôi là con dâu chưa cưới của Mộ gia thủ phủ ở Hạo Kinh. Hơn nữa mối hôn sự này lại do Tô gia, thế gia số 1 Hạo Kinh đứng ra mai mối. Bình Nhi tài sắc vẹn toàn, không như một số người ăn của Liễu gia uống của Liễu gia, cuối cùng còn mong Liễu gia diệt vong. Bây giờ có con gái tôi ở đây, Liễu gia không những sẽ không sao, mà còn sẽ một bước hóa rồng, trở thành gia tộc đứng đầu Giang Lăng một lần nữa. Chị đúng là chị ruột của em mà, Liễu Huyên Phi. Tất cả những điều này cô đều nghe thấy rồi chứ? Liễu gia chúng ta có cô hay không thật sự không quan trọng. Chỉ cần Bình Nhi còn ở đây, Hạo Nhi còn ở đây, thì Liễu gia chúng ta mất đi ai cũng chẳng sao cả. Phế vật, cậu không phải chỉ cần một cuộc điện thoại là có thể khiến Liễu gia chúng tôi biến mất sao? Nhanh lên, chúng tôi đang đợi đây. Chú hai, chú đánh giá hắn ta quá cao rồi. Hắn ta chỉ là một kẻ hão huyền tầm thường. Thiếu gia Mộ có lẽ đang bận nên không nghe điện thoại của con. Tuy nhiên ngài ấy đã trả lời tin nhắn của con, nói rằng sau 20 phút sẽ phái người đến. Vào thời khắc quan trọng vẫn phải dựa vào Bình Nhi của chúng ta thôi. Chỉ cần có Mộ gia làm thông gia hỗ trợ thì Liễu gia chúng ta ở Giang Lăng còn phải sợ gì nữa chứ?
Bác cả, chuyện này có vẻ kỳ lạ. Bác có chắc là không cần tìm người điều tra kỹ lưỡng không? Lỡ như có biến cố gì, đến lúc đó mới tìm người đối phó thì e rằng không kịp nữa. Liễu Huyên Phi, cô im miệng ngay cho tôi. Cô ở đây nói năng lung tung. Tôi thấy cô chính là đang ghen tị với chị Bình Nhi của cô, cùng là người Liễu gia. Một người gả cho thiếu gia Mộ gia cao quý, một người lại gả cho một tên nông dân làm thuê vô dụng chẳng ra gì. Liễu Huyên Phi, cô có biết không? Vì cô mà Liễu gia chúng ta đã bị người ta chế giễu suốt 5 năm trời. Ninh gia ở Hạo Kinh đến. Xin hỏi, ai là Liễu tổng? Tôi đây. Ngài là? Ninh Vương có lệnh bảo tôi giao bản hợp đồng biệt thự đảo Anh Đào trị giá hàng trăm tỷ này cho Liễu tổng. Khoan đã, ông là Liễu tổng Liễu Huyên Phi sao? Tôi không phải. Bản hợp đồng này là của Liễu Huyên Phi. Bất cứ ai cũng không được mạo nhận. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Liễu Huyên Phi đã gây ra một mớ hỗn độn tại yến tiệc Lân Thiên. Ninh Vương làm sao có thể? Thưa ngài, ngài có nhầm lẫn gì không? Liễu Huyên Phi đã đắc tội với Ninh Vương, còn cùng với tên phế vật này phá hỏng yến tiệc Lân Thiên. Chuyện này đã lên tin tức rồi. Cô ta, Liễu Huyên Phi, bây giờ chính là tội nhân của Liễu gia chúng tôi. Mắt của các người mù hết rồi sao? Hợp đồng chuyển nhượng biệt thự đảo Anh Đào, lời của Ninh Vương đáng giá ngàn vàng. Tôi nhắc lại một lần nữa, bản hợp đồng này không phải của Liễu Huyên Phi thì không được. Trời ban của cải bất ngờ, đây là hàng trăm tỷ đó. Mua 2 Liễu thị còn chưa hết. Huyên Phi, con còn ngây ra đó làm gì? Mau ký tên đi, nhanh lên. Xin hỏi bản hợp đồng chuyển nhượng biệt thự đảo Anh Đào này thật sự là dành cho tôi sao? Tôi và Ninh Vương không có bất kỳ quan hệ thân thích nào. Tại sao ngài ấy lại? Liễu tiểu thư, chỉ cần cô ký tên, biệt thự đảo Anh Đào này sẽ ngay lập tức thuộc về cô. Ngoài ra, tôi nghĩ cô đã hiểu lầm rồi. Hợp đồng này không phải đến từ Ninh Vương, mà là từ một đại nhân vật. Đại nhân vật? Các người vẫn chưa hiểu sao? Liễu gia có được ngày hôm nay hoàn toàn là nhờ vị đại nhân vật này ban tặng. Còn cô, Liễu tiểu thư, có được địa vị như ngày hôm nay vẫn là nhờ anh ấy. Chỉ là sau ngày hôm nay, Liễu gia và vị đại nhân vật này sẽ không còn bất kỳ liên quan nào nữa. Thưa tiên sinh, tôi muốn hỏi một câu. Vị đại nhân vật vẫn luôn giúp đỡ Liễu gia rốt cuộc là ai? Vị đại nhân vật đó chính là... Hợp đồng đã được giao, xin cáo từ. Các người nói xem, vị đại nhân vật này rốt cuộc là ai vậy? Chuyện này còn phải hỏi sao? Đương nhiên là vị hôn phu của con, thiếu gia Mộ gia rồi. Khoan đã, Bình Nhi, con nói hợp đồng hàng trăm tỷ này là thiếu gia Mộ gia bảo anh ta mang đến sao? Tôi thấy trong chuyện này nhất định có hiểu lầm gì đó. Thiếu gia Mộ gia đó chính là chàng rể rồng của Liễu gia chúng ta. Sao cậu ấy lại giúp đỡ một kẻ bị Liễu gia chúng ta đuổi khỏi gia môn chứ? Hơn nữa, vừa ra tay đã là hàng trăm tỷ rồi. Đúng vậy, bác cả. Thiếu gia Mộ đâu phải có thiên lý nhãn. Sao anh ấy có thể biết chuyện vừa xảy ra ở Liễu gia chứ? Anh ấy 8 phần là vẫn nghĩ là Liễu Huyên Phi đang nắm quyền Liễu gia, đã kéo Liễu gia vào khủng hoảng phá sản, nên mới để Ninh Vương ra tay cứu vãn tình thế, đồng thời buông lời cay nghiệt, cắt đứt mọi quan hệ với Liễu Huyên Phi. Nói như vậy thì hợp lý rồi. Hay cho cô, Liễu Huyên Phi, hại Liễu gia chúng ta ra nông nỗi này thì cũng thôi đi, lại còn dám cướp công của Bình Nhi. Anh cả, anh không thể như vậy, vừa nãy rõ ràng đã... Im miệng. Cha nào con nấy. Nhớ năm đó, mẹ cậu đã dựa vào việc làm tiểu tam để leo lên, sinh ra cái loại nghiệt chủng như cậu. Còn cả đứa con gái Liễu Huyên Phi này của cậu càng không biết xấu hổ, lại còn lén lút với một thằng công nhân bẩn thỉu. Nếu không phải lão gia đã dùng hết mọi thủ đoạn để cô ta về nhà, e rằng bây giờ cô ta vẫn còn vác gạch ở công trường đó. Thật sự làm chúng tôi mất hết mặt mũi. Ông nói gì? Ba tôi nói cậu vô dụng, là một kẻ vô dụng, ngay cả vợ cũng không bảo vệ được. Phế vật. Đến bây giờ cậu vẫn chưa biết sao? Năm đó Liễu Huyên Phi vì để bảo vệ cậu và cả đứa bé câm đó của cậu nữa, đã buộc phải rời khỏi Giang Lăng, hợp tác với chúng tôi diễn một màn tình cảm bi kịch. Thực ra cô ấy đã bị Liễu gia chúng tôi giam cầm suốt 1 năm trời.
Chuyện này là thật sao? Tôi đã nói rằng tôi có nỗi khổ riêng. 3 năm nay tôi sống khó khăn hơn anh tưởng nhiều. Thế nhưng anh không những không giúp chúng tôi, mà ngược lại còn đẩy chúng tôi vào vực sâu. Liễu Huyên Phi, không như cô nghĩ đâu. Cô nghe tôi giải thích. Tôi không muốn nghe. Tôi đã nghe đủ rồi. Cô trông cậy vào cái đồ vô dụng này. Cô thà nghe lời lão gia, sớm tìm một người giàu mà gả đi còn hơn. Dù sao thì một món hàng đã qua sử dụng như cô trên thị trường không còn nhiều đâu. Từ bây giờ trở đi, không ai được chạm vào cô ấy. Tôi không những sẽ động vào cô ta, mà tôi còn bán cô ta vào kỹ viện. Đồ vô dụng, nếu cậu dám động vào tôi một lần nữa, tôi sẽ khiến Mộ gia diệt cả nhà cậu. Mộ gia đến. Tô Hoài, người của Mộ gia đã đến rồi. Tôi biết anh làm vậy là muốn đứng ra bảo vệ tôi, nhưng anh làm vậy là đổ thêm dầu vào lửa. Anh mau thả Liễu Hạo ra, tuyệt đối không thể sai càng thêm sai. Anh đã đắc tội với Mộ đại tiểu thư rồi, mà người của Mộ gia thật sự tuyệt đối không phải là người anh có thể chọc vào. Liễu Huyên Phi, chỉ cần cô mở lời, tất cả mọi thứ trên đời này tôi đều có thể cho cô, bao gồm cả việc bảo vệ cô an toàn. Đồ không biết điều. Cậu còn khó giữ được thân mình, cậu còn bảo vệ được ai nữa chứ? Khôn hồn thì buông tôi ra, nếu không tôi sẽ không tha cho cậu đâu. Cậu mau thả con trai tôi ra. Người của Mộ gia đã đến rồi, cậu còn không buông tay, Liễu Huyên Phi và bọn họ sẽ cùng cậu xong đời. Được, tôi buông tay đây. Tay của tôi. Phế vật, cậu dám phế cánh tay của em trai tôi. Tôi muốn cậu phải trả giá bằng mạng sống. Xin lỗi nhé. Vừa nãy trượt tay, cậu đang thách thức giới hạn của tôi. Tôi sẽ không tha cho cậu đâu. Cậu mua một tặng một. Anh nói cho tôi biết giới hạn của anh bây giờ ở đâu. Tô Hoài, cậu đừng có được voi đòi tiên. Dựa vào chút võ công là có thể làm càn sao? Tôi nói cho cậu biết, Mộ gia tuyệt đối sẽ không tha cho cậu đâu. Chuyện gì vậy? Sao mà náo nhiệt thế này? Mộ quản gia, quản gia của Mộ gia. Ông đến đúng lúc lắm. Ở đây có một tên côn đồ, không những phế cánh tay của em trai tôi, mà còn sỉ nhục Liễu gia chúng tôi. Ông mau tìm người lôi hắn ra ngoài, trực tiếp xử lý. Cái tên đáng ghét này từ đâu ra vậy? Dám cả gan đắc tội với Liễu gia sao? Cái đồ vô dụng này là chồng của Liễu Huyên Phi. Mấy người Liễu gia đã bị bác cả của tôi đuổi ra khỏi gia tộc rồi, nhưng bọn họ mặt dày quá, không những bám giết ở đây không chịu đi, mà còn âm mưu chiếm đoạt. Hợp đồng hàng trăm tỷ mà Mộ đại thiếu gia đã tặng tôi làm của riêng. Hợp đồng hàng trăm tỷ sao? Mộ quản gia, chẳng lẽ không phải là vì Mộ đại thiếu gia muốn chuyển nhượng biệt thự Đào Anh Đào cho tôi nên mới đến sao? Đúng, Mộ đại thiếu gia từng nói trước đại hôn của cô tặng một món quà mừng làm vật may mắn. Liễu Huyên Phi, cô nghe rõ rồi chứ? Hợp đồng hàng trăm tỷ này rõ ràng là Mộ đại thiếu gia tặng cho tôi, mà nhân vật lớn trong lời nói của Ninh gia từ trước đến nay đều chỉ là Mộ đại thiếu gia. Anh cả, Mộ quản gia, các vị hãy nguôi giận. Hợp đồng hàng trăm tỷ này chúng tôi không cần nữa. Chúng tôi đi ngay bây giờ. Khoan đã, ai cho phép ông đi? Tất cả họa căn này đúng là hắn ta, Tô Hoài. Hắn ta không liên quan gì đến chúng tôi đâu. Đúng, chính là người này. Con gái tôi đã ly hôn với hắn ta rồi, cho nên hắn ta luôn ôm hận trong lòng, chạy đến gây rối. Ông tốt nhất là khiến hắn ta biến mất ngay lập tức. Ba, mẹ, cho dù thế nào đi nữa, Tô Hoài vẫn là ba của Linh Nhi. Còn nữa, 3 năm nay hắn ta luôn chăm sóc Linh Nhi, chúng ta không thể tuyệt tình như vậy. Đã đến lúc nào rồi, con còn suy nghĩ cho tên phế vật này sao? Con nha đầu đáng ghét, chẳng lẽ con thật sự muốn chúng ta cùng hắn ta chôn theo sao? Đủ rồi, muốn bước ra khỏi đây không phải là không được. Thứ nhất, khiến tên phế vật này quỳ gối xin lỗi tất cả mọi người có mặt tại đây. Thứ hai, đôi tay vừa rồi đã đánh người, bao gồm cả đôi chân phải để lại. Thứ ba, tất cả chi phí tang lễ của Liễu lão gia hôm nay đều phải bao thầu toàn bộ. Mộ quản gia, hắn ta chỉ là một thằng công nhân bẩn thỉu, trong túi còn sạch hơn cả mặt, huống chi là khiến hắn ta lấy tiền đi bao thầu tang lễ. Không có tiền phải không? Vậy thì bán thân đi. Nhưng mà tên phế vật này quả thật không đáng giá. Nhưng theo tôi được biết, Liễu Huyên Phi rất có giá. Liễu tiểu thư, cô không muốn cứu hắn ta sao? Vậy thì chồng nợ vợ trả đi. Mộ quản gia, ngài muốn cô ấy trả nợ thế nào đây? Lý công tử bẩm sinh tàn tật, nhiều bệnh tật tai ương, nhưng mà Lý công tử đối với Liễu tiểu thư thì đặc biệt si mê. Lý lão gia tử cũng bằng lòng lấy ra 10 triệu tiền sính lễ, cưới Liễu Huyên Phi về nhà, cũng là để sung hỉ. Thì ra Mộ quản gia là vì chuyện này mà đến.
Liễu Huyên Phi, đây đúng là chuyện tốt trời ban mà. Thế này đi, vậy thì tôi đại diện thân phận gia chủ Liễu gia quyết định gả Liễu Huyên Phi cho Lý công tử. Không được, tuyệt đối không được. Anh cả, anh không thể đối xử với chúng tôi như vậy chứ. Lý công tử, hắn ta bị bệnh hoa liễu, bệnh này sẽ lây nhiễm. Anh gả Huyên Phi cho hắn ta, không nghi ngờ gì nữa là đẩy nó vào hố lửa mà. Không được, tuyệt đối không được, tôi cầu xin anh. Anh cả, vì tình nghĩa chúng ta là người một nhà, cầu xin anh hãy tha cho con gái tôi đi. Lý gia là danh môn ở Giang Lăng, con gái cô gả qua đó, đó là phúc phận 8 đời tu luyện mới có được. Hơn nữa, Lý công tử dù có vô dụng đến mấy thì cũng hơn cái đồ vô dụng này nhiều chứ. Bộ mặt của bọn họ em đã nhìn rõ chưa? Đây là số mệnh của em không còn cách nào. Số mệnh của em là do em định đoạt, không phải do bọn họ. Huống hồ, em còn có tôi ở đây. Có cậu sao? Cái đồ vô dụng nhà cậu, cậu ở đây giả bộ làm gì chứ? Chính vì có cậu mà Liễu gia chúng tôi mới bị người ta xa lánh. Chính vì có cậu, Liễu Huyên Phi mới xui xẻo đến mức trở thành chó nhà có tang. Tôi cứ tưởng là ai chứ, thì ra hắn chính là kẻ đã gây rối tại yến tiệc Lân Thiên, tên hề lố bịch đó sao? Dựa vào uy danh của mộ gia chúng tôi mà làm mưa làm gió trong bữa tiệc. Ai ngờ hôn ước giữa cậu và đại tiểu thư nhà chúng tôi chỉ là một sự hiểu lầm. Thì ra cái đồ vô dụng nhà cậu lại dám có tư tình với mộ đại tiểu thư sao? Hèn chi lại kiêu ngạo như vậy. Chư vị, xin đừng hiểu lầm, hắn ta làm sao có thể có quan hệ với mộ gia chúng tôi chứ? Hắn ta chỉ là lừa đội lốt hổ. Trong bữa tiệc đã chiếm hết lợi lộc, rồi tự cho mình là đúng, con dẹp vẫn là con dẹp. Dù có khoác lên mình lớp áo của hổ thì cũng bị người ta dẫm bẹp mà thôi. Liễu Huyên Phi, những lời này cô đều nghe thấy rồi chứ? Nếu cô không cắt đứt quan hệ với cái đồ vô dụng này, cẩn thận rước họa vào thân đấy. Tôi nói cho cô biết, trước mặt cô bây giờ đang có một cơ hội tốt, cô đừng có không biết trân trọng đấy nhé. Các người nhất định phải ép tôi gả cho Lý gia sao? Nếu tôi không đồng ý thì sao? Vậy thì tôi sẽ khiến cả nhà ba người các người từ nay biến mất khỏi Giang Lăng. Đúng rồi, còn có cả đứa con gái nhỏ bị câm của cô nữa. Bữa cơm này ăn đến đây thôi. Cái đồ vô dụng nhà cậu, cậu làm gì vậy hả? Thằng khốn kiếp, cậu dám càn rỡ như vậy sao? Kẻ càn rỡ là ông. Thằng nhóc thối, cậu đúng là không biết sinh tử. Hôm nay có người mộ gia ở đây mà cậu vẫn dám làm càn. Cậu không sợ vì cậu mà Liễu Huyên Phi sẽ bị xóa tên khỏi nhân gian sao? Thằng nhóc thối, cậu có tên, bây giờ tôi sẽ gọi điện cho tổng đốc bắt cậu tống vào đại lao để cậu ngồi tù cả đời không? Tô Hoài, cậu đã hại chúng tôi thảm rồi. Cái đồ đáng ghét nhà cậu, sao cậu không đi chầu trời đi? Ba mẹ, đủ rồi. Tô Hoài chỉ là giúp chúng ta nhìn rõ bộ mặt thật của bọn họ. Bác cả, bác hai, từ đầu đến cuối các người đều không coi chúng con là người nhà. Nếu không phải có ông nội, chắc hẳn chúng con đã sớm bị đuổi ra khỏi Liễu gia rồi, phải không? 3 năm nay con luôn bị các người ràng buộc, chèn ép, cứ như nhẫn nhịn chịu đựng là lựa chọn duy nhất của con vậy. Nhưng bây giờ con không muốn nhẫn nhịn nữa. Phản rồi, Liễu Huyên Phi, cái đồ con cháu bất hiếu, cô cứ đợi đấy mà xem. Mộ quản gia, người của tổng đốc khi nào thì đến, mau chóng kéo mấy kẻ không biết điều này ra ngoài hết đi. Không cần đâu. Đại tiểu thư mộ gia Mộ Tử Câm, nhân vật số 2 của Thiên Thần Điện. Phế vật này, xong đời rồi. Đại tiểu thư, gió nào đã thổi ngài đến đây vậy? Làm chó 20 năm, đến cả chủ nhân tương lai của mộ gia cũng không nhận ra nên mất mạng. Chó trong nhà không biết nhìn người, tôi sẽ thay anh dạy dỗ thật tốt. Ngoài ra, chuyện ở yến tiệc Lân Thiên tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Xin lỗi, tôi đã nhận nhầm người, lại dám coi chồng mình là hung thủ. Đại tiểu thư, chuyện này là sao vậy? Sao ngài lại cúi đầu trước cái tên phế vật này chứ? Đúng vậy, Mộ đại tiểu thư, có phải ngài đã nhầm lẫn rồi không? Cái tên tiểu vương bát đản này không chỉ phá nát tang lễ nhà chúng tôi mà còn phế tay con trai tôi, thậm chí ngay cả chị dâu của ngài, Liễu Bình. Phá thì phá thôi, phế thì phế thôi, có vấn đề gì sao? Không có. Mộ đại tiểu thư, ngài bảo vệ một tên phế vật như vậy chẳng phải có chút trắng đen lẫn lộn rồi sao? Dù sao đi nữa, tôi cũng là chị dâu của ngài. Ngài không coi Liễu gia ra gì thì cũng thôi đi, chẳng lẽ ngay cả anh cả của ngài và tôi, ngài cũng... Chuyện của mộ gia chúng tôi không đến lượt người ngoài xen vào. Bức thư từ hôn này là anh cả của tôi bảo tôi mang đến. Từ hôm nay trở đi, Liễu gia và mộ gia không còn bất kỳ mối quan hệ nào nữa. Chuyện này không thể nào. Đại thiếu gia mộ gia vừa nãy còn gửi tin nhắn cho tôi, nói có một tài liệu quan trọng muốn giao cho tôi. Không đúng, cái hợp đồng hàng trăm tỷ đó
chính là hắn ta tặng cho Liễu gia của chúng tôi. Hắn ta không thể đối xử với tôi như vậy. Cô đang nói nhảm gì vậy? Mộ gia trên dưới đều theo nghiệp binh. Lão gia đã ra lệnh rõ ràng, không được phép kinh doanh. Đừng nói là hàng trăm tỷ, ngay cả 10 tỷ chúng ta cũng không thể lấy ra được. Sao lại thế này? 3 năm nay đứng sau lưng Liễu gia chẳng phải là đại thiếu gia Mộ sao? Chẳng lẽ có người khác sao? Ngu ngốc. Hôn ước giữa Liễu gia và Mộ gia vốn dĩ được thiết lập dựa trên người đó. Giờ đây người đó đã đoạn tuyệt quan hệ với Liễu gia các người. Tương tự, hôn ước của cô và anh cả tôi cũng sẽ bị hủy bỏ. Mộ đại tiểu thư, người mà cô nói rốt cuộc là ai vậy? Chuyện hôm nay đã khiến anh phải chịu ấm ức rồi. Đợi chúng ta về nhà, tôi sẽ để anh tùy ý xử lý. Mộ đại tiểu thư, xin cô hãy tự trọng. Tôi biết anh ghét tôi, nhưng tôi sẽ dùng hành động để anh thích tôi. Hơn nữa, Mộ Tử Câm tôi tuyệt đối có tư cách làm vợ anh. Cái gì? Vợ sao? Hay cho cậu, Tô Hoài. Cậu quả nhiên đã bám víu được cành cao Mộ gia này rồi. Ông nội nói với tôi, ông ấy đã định cho tôi một hôn sự không thể từ chối. Mà người này, chỉ cần tôi gặp mặt một lần, nhất định sẽ vui mừng. Nhưng tôi lại không biết điều, suýt chút nữa đã gây ra lỗi lầm lớn. Tô Hoài, anh có biết không? Tử Câm tôi 9 tuổi đã học võ, 15 tuổi vào Thiên Thần Điện. Chiến trường khốc liệt, khói lửa ngút trời, đều là vì anh. Từ 10 năm trước, ngay từ cái nhìn đầu tiên khi gặp anh, tôi đã nhận định anh rồi. Hôm nay, tôi mới biết anh chính là người đó. Mộ đại tiểu thư, cô không cần nói nữa. Thì ra, Tô Hoài này luôn có sự ủng hộ của Mộ đại tiểu thư. Chẳng trách lại kiêu ngạo như vậy. Cho dù thế nào đi nữa, hắn ta cũng chỉ là một tên phế vật ăn bám. Chỉ cần Liễu gia chúng ta không sụp đổ, mai này nhất định sẽ xử lý hắn. Không cần đợi mai này, ngay bây giờ tôi sẽ khiến Liễu gia các người hoàn toàn diệt vong. Ngay đây, trong vòng 1 phút, tôi muốn thu hồi tất cả mọi thứ của Liễu gia. Đừng tưởng rằng cậu dựa vào sự chống lưng của Mộ đại tiểu thư mà có thể muốn làm gì thì làm. Tôi nói cho cậu biết, Mộ gia tổng quân, đại sở có lệnh không được kinh doanh. Cho dù Mộ gia có quyền thế, cũng không thể nào khiến chúng tôi biến mất khỏi thương trường được. Chỉ cần cậu không lấy mạng được tôi, sớm muộn gì cũng có ngày tôi sẽ khiến cậu phải trả lại cả gốc lẫn lãi tất cả những gì đã xảy ra hôm nay. Cái gì? Liễu gia chúng ta phá sản rồi. Chúng ta nợ hơn 70 tỷ. Anh cả, Liễu gia chúng ta thật sự xong đời rồi sao? Là người này, chính là người này đã làm, dựa vào thế lực của Mộ gia ép chúng ta. Tô Hoài, cậu làm như vậy, điều đó đồng nghĩa với việc cắt đứt đường sống của họ. Họ sẽ không tha cho chúng tôi đâu. Đúng vậy, chúng tôi đã biết mối quan hệ giữa cậu và Mộ gia rồi. Dừng lại ở đây thôi, nếu không họ sẽ không tha cho chúng tôi đâu. Đúng vậy, Tô Hoài, hãy biết điểm dừng đi. Liễu tiểu thư, lời vị hôn phu của tôi nói là lời vàng ngọc, không ai có thể từ chối. Đừng nói là lấy lại những thứ vốn thuộc về anh ấy, mà ngay cả việc khiến Liễu gia bị xóa tên cũng không ai có thể từ chối. Đại tiểu thư, ba, cái tên Tô Hoài vô dụng đó lại có thể bám víu vào Mộ gia. Chúng ta không phải là đối thủ của hắn ta nữa rồi. Không, không phải như vậy. Mộ gia dựa vào quyền thế để chèn ép chúng ta. Họ làm như vậy hoàn toàn là lạm dụng chức quyền. Chỉ cần chúng ta kiện lên Hạo Kinh, nhất định sẽ có được công lý. Ba nói đúng. Những năm qua, thông qua Mộ đại thiếu gia, con ở Hạo Kinh cũng đã tích lũy được một số mối quan hệ tốt. Mọi người yên tâm, món nợ này chúng ta nhất định sẽ đòi lại. Quyên Phi, anh chưa bao giờ biết em lại có nỗi oan ức như vậy vì Linh Nhi. Chúng ta hãy bắt đầu lại từ đầu đi. Không cần đâu, tôi đối với anh đã sớm không còn tình cảm. Tôi đương nhiên biết bây giờ anh đang thương hại tôi, hoàn toàn không cần thiết. Liễu Huyên Phi tôi tung hoành thương trường ở Giang Lăng hơn 2 năm, sóng gió nào mà chưa từng trải qua. Sẽ rất nhanh thôi. Tôi sẽ chấn chỉnh lại tinh thần, cuốn đất trở lại. Đến lúc đó anh hãy trả Linh Nhi lại cho tôi. Dù sao thì anh và Mộ đại tiểu thư cũng sẽ bắt đầu một cuộc sống mới. Mộ Tử Câm và anh là không thể. Đủ rồi, tôi sẽ chứng minh cho anh thấy tôi vẫn thuộc về thế giới trên đỉnh mây. Tôi khuyên anh hãy tự kiểm điểm lại bản thân. Chẳng lẽ anh thật sự muốn sống cả đời dựa dẫm vào người khác sao? Đã hiểu. Nếu đã như vậy, anh còn một thỉnh cầu cuối cùng. Ngày mốt là sinh nhật Linh Nhi, chúng ta cùng nhau ăn một bữa cơm nhé. Con gái, con thật sự muốn cùng hắn ta chấm dứt quan hệ sao?
Người này đã bệnh nặng đến mức vô phương cứu chữa, không thuốc nào cứu được nữa rồi. Con đã cho hắn ta quá nhiều cơ hội, nhưng đổi lại chỉ toàn là tuyệt vọng. Cái tên vô dụng đó, đầu óc đơn giản, chân tay phát triển, ngoài việc gây rối vô cớ thì có tài cán gì chứ? Chẳng qua là dựa vào Mộ gia mà có chút vẻ vang thôi. Dù nói vậy, nhưng Tô Hoài đã kết giao với Mộ gia, đang đắc ý như gió xuân. Còn chúng ta thì sao? Lại chẳng có gì cả. Tôi nghĩ chỉ bằng để con gái cho hắn ta một cơ hội, lợi dụng mối quan hệ của Tô Hoài với Mộ gia, sau đó lật mình quay trở lại. Con gái, cha con, nói không sai chút nào. Con cứ coi như đạp lên một con chó liếm, để giành lại vị trí, tiện thể đưa Linh Nhi của chúng ta trở về. Mộ đại tiểu thư, Tô Hoài, anh không cần phải trốn tránh. 5 ngày sau sẽ là tiệc cưới của chúng ta. Em đến đây chỉ muốn nói với anh, em rất thích anh, nhưng tuyệt đối không phải vì quyền thế và gia thế của anh. Năm em 9 tuổi, tuyết lớn phong tỏa thành phố, ông nội đưa em đến Tô gia chúc mừng. Lúc đó chỉ có em nhìn thấy đại thiếu gia Tô gia, nhị thiếu gia bị 17 cao thủ nước ngoài ám sát, ngã xuống vũng máu. Những kẻ đó vốn dĩ muốn ra tay với em, nhưng một thiếu niên, một thanh trường kiếm xuyên qua tuyết lớn, xuyên qua mọi phòng tuyến, đã cứu em. Khoảnh khắc đó, anh ấy như một vị thần. Cô bé đó chính là cô. Đáng tiếc, họ chưa bao giờ nghe lời giải thích của một cô bé. Dù thế nào đi nữa, họ đều cho rằng anh là hung thủ. Bể dâu thay đổi, những điều này đều không quan trọng. Quan trọng bởi vì từ khoảnh khắc đó, anh chính là anh hùng của em. Vì vậy, Tử Câm thề nhất định phải trở thành thần bổ số 1 thiên hạ, để vạch trần những kẻ đã vu oan hãm hại anh. Thiện ý của cô, tôi xin nhận. Em không biết 10 năm qua anh đã trải qua những gì. Cậu đã nói với em, nếu muốn lên đến đỉnh cao, phải rơi xuống địa ngục. Tô Hoài, em không quan tâm anh là ai. Em chỉ muốn nói với anh, em Mộ Tử Câm nhất định sẽ trở thành người vợ tốt của anh, nhất định sẽ trở thành người mẹ tốt của Tô Linh Nhi. Ngày kia là sinh nhật Linh Nhi, với tư cách là mẹ, em sẽ đến. Lão đại, Tam thúc công. Có chuyện gì vậy? Tam thúc công, lão gia đang nguy kịch, chỉ muốn gặp ngài một lần. Đối với sai lầm năm xưa, ông ấy đã sớm hối hận không kịp. Hiện giờ ông ấy chỉ có một di nguyện, là có thể giao Tô gia cho đúng người. Lão đại, chiến sự biên giới đang căng thẳng. 10 năm trước, hung thủ đã sát hại anh cả và anh hai của ngài đã xuất hiện trở lại. Bọn người này đến từ 5 quốc gia, tự xưng là Long Kỵ phi tướng, hiện tại đã liên thủ với trọng phạm vô danh, đích thân dẫn đại quân xâm lược Trung Nguyên. Bố, chúc mừng Tam thúc công, tiểu thư đã hồi phục rồi. 3 năm qua, Thiên Quân vì muốn giúp lão đại chữa khỏi bệnh cho con gái, gần như đã tìm khắp danh y thiên hạ. Lão đại, bây giờ tiểu thư đã hoàn toàn bình phục rồi, thật đáng mừng quá. Thiên Quân đối đãi với tôi như quốc sĩ, tôi ắt sẽ lấy lễ bậc quốc sĩ mà báo đáp. Vậy thì ngài đã đồng ý tái chấp trưởng Thiên Thần Điện rồi. Tuyệt quá, bảo lão gia nghỉ ngơi cho tốt, đợi tôi về. Tam thúc công, ngài đã tha thứ cho ông ấy rồi sao? Nếu lão gia mà biết, chắc chắn sẽ rất vui. Đúng rồi, ngày kia là sinh nhật tiểu thư. Lão gia kêu gọi các nhân vật hàng đầu thiên hạ và tất cả danh môn quyền quý của đại sở đến để chúc mừng. Đương nhiên vãn bối biết Tam thúc công không thích phô trương, nhưng đây là tâm ý của lão gia. Vậy mẹ sẽ đến chứ? Đương nhiên, Tam thúc công. Cô Liễu, ngày mai tôi sẽ phái người đích thân đi đón. Vậy mẹ có đi nữa không? Không đi nữa, sẽ không bao giờ nữa. Ba, mẹ, các người chắc chắn muốn gọi Tô Hoài đến đây sao? Chúng ta mời cậu ta ăn cơm, chỉ là để cậu ta kết nối với Mộ gia mà thôi. Hợp tình hợp lý. Con gái, con không cần nghĩ nhiều nữa, cứ xem như một cuộc giao dịch, được không? Mẹ biết con hận cậu ta, nhưng ai bảo cậu ta vẫn còn giá trị lợi dụng chứ? Đợi sau khi vắt kiệt cậu ta, chúng ta sẽ đá cậu ta đi. Ý con là chi phí ở đây rất cao. Được rồi, gọi điện đi, nhanh lên, gọi nhanh đi. Về nhà phải ngủ. Phế vật, sao cậu lại đến? Cái này còn phải hỏi sao? Tô Hoài,
Tôi biết cậu không buông bỏ được Quyên Phi nhà chúng tôi, nhưng cậu lại dẫn theo con nít. Chơi trò theo dõi rình rập thế này chẳng phải là quá đáng lắm sao? Chúng tôi chỉ tiện đường ghé vào ăn thôi. Không có gì nữa, chúng tôi đi trước đây. Khoan đã. Đã gặp rồi thì cùng ăn một bữa cơm đi. Linh Nhi. Linh Nhi, mẹ gọi cho con một phần kem ý. Con lớn thế này rồi, có phải chưa bao giờ được ăn không? Linh Nhi, hôm nay bà ngoại mời, con muốn ăn gì cứ gọi. Cháu ngoại ngoan của ông, ở với ba con bao nhiêu năm nay, chắc chịu không ít tủi thân nhỉ. Suốt ngày ăn mấy thứ đồ ăn vặt đó, chẳng lẽ không biết gây hại cho sức khỏe đến mức nào sao? Cái người ba vô dụng của con ấy, cả đời ở bên cậu ta đều không được ăn món ngon thế này. Đúng vậy, sau này ông ngoại và bà ngoại sẽ thương con, cho con cuộc sống tốt nhất. Còn về cái tên ba phế vật vô dụng của con, cứ để cậu ta tự sinh tự diệt đi. Thôi được rồi, đã gặp nhau rồi. Tô Hoài, tôi có hai chuyện muốn bàn với diệt trừ anh. Rất tốt. Dù thế nào đi nữa, Linh Nhi cũng là con của tôi. Không có người mẹ nào sẽ bỏ rơi con của mình. Tô Hoài, những tổn thương anh gây ra cho tôi có thể bỏ qua chuyện cũ, nhưng hôm nay anh phải trả con gái lại cho tôi. Anh không thể cho con bé chỗ dựa, càng không thể cho con bé tương lai tốt đẹp. Liễu Huyên Phi, cô căn bản không xứng làm mẹ. Chỉ có tôi mới có thể cho con bé một cuộc sống sung túc, nhưng anh không thể. Chỉ riêng điểm này thôi, con bé chỉ có thể đi theo tôi. Trong mắt cô, chẳng lẽ chỉ có tiền thôi sao? Năm đó tôi bất đắc dĩ rời bỏ các người, không tiếc tạo ra tang lễ giả, không tiếc vứt bỏ con gái, là vì một cuộc sống tốt đẹp hơn. Tôi tuyệt đối không thể để con gái giống như tôi gả cho một người đàn ông vô dụng. Con bé không biết nói, cũng không nghe thấy. Tôi không thể để con bé giống tôi lúc trước. Những gì tôi đã hy sinh, so với những gì anh tưởng tượng, lớn hơn rất nhiều. Khi một người đàn ông vô dụng là lúc anh ta bắt đầu bị mọi người xa lánh. Khi một người phụ nữ yêu chú nhất rời bỏ chú vẫn còn giữ lấy chút lòng tự trọng và tự phụ đáng thương của chú. Tô Hoài ơi Tô Hoài, tôi thật sự rất muốn biết cảm giác của chú bây giờ. Rốt cuộc là đau khổ, tuyệt vọng, hay là bất lực đây? Thằng tạp chủng nhỏ bé, ngày trước cậu từ chỗ tôi cướp đi những thứ đó, e rằng hôm nay phải trả lại hết rồi nhỉ? Hơn nữa là gấp 10 lần, gấp 100 lần. Cậu đã gây náo loạn tang lễ ông nội tôi, khiến Liễu gia chúng tôi mất đi tất cả. Món nợ này hôm nay cũng nên tính toán một lượt. Trời đất sáng tỏ, trắng đen rõ ràng. Kính xin Ninh Vương, hãy cho điện chủ hôm nay xuất hiện đi. Chúng tôi có việc quan trọng cần bẩm báo. Việc này liên quan đến tương lai của Giang Lăng chúng tôi. Yêu cầu của ông tôi đã bác bỏ. Ngoài ra, từ bây giờ Liễu gia sẽ bị xóa tên khỏi Giang Lăng. Thằng nhóc thối, cậu nghĩ mình là ai chứ? Là điện chủ Thiên Thần Điện sao? Còn mang theo một tiểu tạp chủng nữa. Xem ra cậu đã có chuẩn bị mà đến. Chẳng lẽ cậu muốn mạo danh vị điện chủ vô song này để chơi trò lừa đảo giống trong yến tiệc Lân Thiên một lần nữa, phải không? Ngoài chúng ta ở đây, hình như không có ai nghi ngờ thân phận của cậu ta. Có khả năng nào cậu ta thật sự là tuyệt đối không thể nào. Người đang đứng trước mặt em, Tô công tử, là người hiểu rõ nhất về tên phế vật này. Tương tự còn có Liễu Huyên Phi, người đã quen biết hắn 5 năm. Em nghĩ bọn họ sẽ tin Tô Hoài chính là vị đại nhân vật thiên mạnh kiểu đỉnh đó sao? Tô Hoài, tôi biết chú ghen tị với tôi. Ai bảo tôi sắp trở thành người kế nhiệm tương lai của Tô gia chứ? Những thứ này vốn dĩ đều nên là của chú, chỉ tiếc là chú quá vô dụng. Chú vốn dĩ có thể đứng ở vị trí dưới một người trên vạn người, nhưng chú bây giờ chỉ xứng bị người khác chèn ép. Cậu sẽ không thật sự nghĩ rằng lão gia sẽ giao Tô gia cho cậu chứ? Đương nhiên, tôi không ngại nói cho chú biết, ông nội đã sắp không qua khỏi rồi. Thật ra trong gia yến hôm nay, ông ấy sẽ công bố ra bên ngoài người thừa kế tương lai của Tô gia, mà người này chính là tôi.
Từ nay về sau, tôi sẽ đứng bên cạnh điện chủ, trở thành sự tồn tại được vạn người chú ý. Còn tôi sẽ trở thành người phụ nữ duy nhất của Tô công tử, cũng đứng trên vạn người. Liễu Huyên Phi, bây giờ cô có phải rất hối hận không? Tô tổng, đủ rồi. Giấc mơ của các người nên tỉnh lại đi. Lễ mừng của Tô ra đến, để chúc mừng sinh nhật tiểu thư. Lễ vật của Tô gia đã được đưa đến. Đây là giấy chuyển nhượng, tất cả tài sản dưới danh nghĩa của Tô lão gia, trị giá 3.000 tỷ. Lão gia đã ký tên, chuyển giao tất cả những thứ này tặng cho tiểu thư. Ngoài ra, lão gia nhờ tôi nhắn cho cậu một lời. Đi đi. Quản gia Tô, ông có biết mình đang làm gì không? Tô Thụy Uyên, nhiệm vụ của cậu đã kết thúc rồi. Bây giờ cậu có thể hạ màn rồi. Nhiệm vụ? Nhiệm vụ gì? Kẻ tiểu nhân làm trò hề, tự dứt lấy diệt vong. Nếu không phải cậu cứ như một tên hề trước mặt Tam thiếu gia nhảy nhót lung tung, để thiếu gia nhìn thấy Tô gia giao vào tay cậu sẽ chỉ là thất bại thảm hại, thì người như cậu ấy làm sao có thể nhanh chóng thay đổi ý định như vậy? Ông đang nói linh tinh gì vậy? Lão gia phái cậu đến Giang Lăng, mục đích chỉ có một, chính là để cứu vãn Tam thiếu gia. Không thể nào. Lão gia đã nói tôi mới là người thừa kế của Tô gia. Đó là vì cậu nghe thiếu hai chữ con chó của người thừa kế Tô gia. Tô lão gia chẳng lẽ đã quên anh ta từng làm những chuyện cầm thú đến mức nào sao? Quản gia Tô, ông phải tin tôi. Tô gia tuyệt đối không thể bị hủy hoại trong tay một kẻ vô dụng. Quản gia Tô, Tô Hoài bây giờ là người đứng đầu của Tô Tam thiếu gia. Điện chủ, cầu xin anh tha cho tôi đi, tha cho Liễu gia chúng tôi đi. Tôi có thể hầu hạ anh, tôi có thể làm trâu làm ngựa cho anh. Cô cũng xứng sao? Cút đi. Thực ra các người đều sai rồi. Tôi căn bản không phải Tô Tam thiếu gia gì cả, cũng không phải là điện chủ Thiên Thần Điện. Vậy rốt cuộc anh là ai? Anh ấy là ai? Không phải đã có người nói cho các người biết rồi sao? Đầu nam nhất nhân, vô song thiên hạ, điện chủ Thiên Thần Điện, Tam thiếu gia Tô gia đều chỉ là một danh xưng. Anh ấy thực sự tên là Tô Hoài. Liễu gia đã mất 3 năm, từ gia sản chưa đến 1 triệu trở thành gia tộc đứng đầu Giang Lăng. Bây giờ cô vẫn còn cho rằng đó là nhờ việc kinh doanh thần kỳ và năng lực xuất chúng của cô sao? Không phải. Cô cứ khăng khăng nói rằng Tam thúc công đã hủy hoại tất cả của cô, nhưng không biết rằng tất cả của cô, tất cả của Liễu gia đều là do ngài ấy ban cho. Chỉ là bây giờ ngài ấy muốn thu hồi lại. Thì ra tôi có thể được Thiên Thần Điện chọn cũng là vì, đúng vậy, vì ngài ấy. Vậy thì hôn sự giữa Mộ đại thiếu gia và tôi, đồ ngu. Liễu gia các người, tất cả những gì có được đều đến từ một người. Ngài ấy chính là một nhân vật bí ẩn vĩ đại ở bên cạnh các người, mà các người lại không hề hay biết. Ngu xuẩn đến mức không thể cứu vãn. Mộ đại tiểu thư, liệu có thể để anh cả của cô cho tôi thêm một cơ hội nữa? Tôi đảm bảo sau này nhất định sẽ. Bây giờ cô đã hiểu rõ chưa? Tôi hiểu rồi. Tô Hoài, chúng ta bắt đầu lại từ đầu nhé. Tôi đã đồng ý với anh rồi. Xin lỗi, tôi đã thay đổi ý định rồi. Có phải là vì cô ta không? Anh cũng biết tôi là một người phụ nữ bình thường. Nếu anh nói cho tôi biết anh là ai sớm hơn, thì anh và tôi cũng sẽ không đến nông nỗi này. Dù thế nào đi nữa, tôi đã ở bên anh suốt 2 năm, còn sinh cho anh một đứa con. Chẳng lẽ những điều này vẫn chưa đủ sao? Còn cô ta thì sao? Chẳng phải cô ta là vì biết được thân phận của anh nên mới bằng lòng đứng ở đây, thậm chí cam tâm tình nguyện lấy thân báo đáp sao? Nếu không, cô ta sẽ không làm vậy đâu. Cô Liễu, cô lại sai rồi. Tô Hoài đối với tôi có ơn cứu mạng, trở thành một thành viên của Thiên Thần Điện, trở thành thần bổ số 1 của đại sở. Tất cả động lực và nỗ lực của tôi đều đến từ anh ấy. Bởi vì tôi đã từng thề nhất định phải minh oan cho anh ấy. Tô Hoài chưa bao giờ là kẻ sát nhân,
Ngược lại anh ấy là một anh hùng. Trong lòng tôi, là một đại anh hùng độc nhất vô nhị. Xin lỗi, Linh Nhi. Dì phải đi rồi. Thật ra Linh Nhi rất cần cô. Cần cô ở bên cạnh con bé. Khoan đã. Cô vẫn chưa biết đúng không? Thật ra Linh Nhi có thể hồi phục hoàn toàn là nhờ cô Mộ. Những năm qua, trong mắt cô chỉ có bản thân mình. Cô chưa bao giờ vì Linh Nhi và tôi mà suy nghĩ. Trước đây cô từng nói với tôi không hiểu cô. Nhưng cô có từng nghĩ rằng chính vì tôi hiểu cô, tin tưởng cô, nên mới bị cái lời nói dối ngây thơ và vô vị của cô lừa dối cho đến tận bây giờ. Liễu Huyên Phi, cô mãi mãi là mẹ của Linh Nhi. Nhưng 3 năm trước, người vợ đó đã rời đi rồi. Không, anh không thể đối xử với tôi như vậy. Tô Hoài, trong lòng tôi vẫn luôn có anh. Chẳng qua là tôi chỉ tạm thời bị họ che mắt. Tô Hoài, hãy cho tôi thêm một cơ hội nữa. Lần này để tôi cầu xin anh. Tôi cầu xin anh đấy, chúng ta bắt đầu lại từ đầu nhé. Thôi bỏ đi. Giấc mơ của cô quá xa vời rồi. Còn tôi chỉ có thể sống ở hiện tại. Hãy để họ vào đi. Xin mời 13 tỉnh ở Đại Sở. 800 gia tộc quyền quý danh giá vào vị trí. Tiệc sinh nhật của Tô Linh Nhi Thiên Thần Điện chính thức bắt đầu. Ba ơi! Mẹ nuôi!